Đủ sao đủ 750. Ơi bỏ ra tháng rồi nhịp có nắm đâu, này nghe nó nhịp khác hoàn toàn mà. Không quan trọng. Urian là giờ update đổi mới đúng không? Không có cũ rồi ra mất mới để bảo vệ 100% về không quể HDV ngay. Poly level xuống 4,5 luôn hả? Sẽ là Đi sắt còn những đi không? chắc mới qua đi đâu. Ai? Cô nát tê quang này đúng không? Trời ơi, má của Nam 4,5 luôn. Có gì bảo 4,5 luôn. Bữa ngồi đến ở 4 giờ không biết. Anh đừng ăn liếc thôi. Ai? Con này nó có học rồi. Phải ăn. Nó Sao nhận giống như Hà Lan, Nhật Bản vậy? này kiếm cảm hứng mới. Vô. Thiago tính ra. Thiago, Igor Thiago. Người mạnh á. Nói là gì để anh coi cái đánh lấy được. Hay bộ tú ha. Em cháu Anh nghĩ là em đã nói với lại chị không, tại vì á cái câu chuyện mà nếu mà mình nhắn phương án vé lẻ đến tất cả các đội á, thì nó sẽ xảy ra câu chuyện là các đội sẽ không biết được là không phải ví dụ như cái hàng nào mà nó nhắn mình mà nó được cái giá vé tốt thì không nói, nhưng ví dụ như các cái đơn vị khác mà nó nhắn kêu mà xuất lẻ đi, lúc đó mấy đơn vị kia nó xuất trước đó, rồi xong tới nó là cái giá vé cao hơn cái giá vé đoàn luôn, thì lúc đó nó sẽ xảy ra câu chuyện là ai biết được là bên tôi đang ưu ái cho đội nào như thế nào, hiểu không? Nó sẽ rất là khó để mình truyền thông, thành ra anh nghĩ cái câu chuyện nó giống như anh em mình nói là sẽ hợp lý, là đúng rồi, là mình sẽ vẫn để giữ cái giá giống như mà mình đã gửi, nhưng mà tuy nhiên đội nào có cái mong muốn đó thì mình sẽ nói là nếu mà bây giờ xuất vé lẻ luôn thì cái giá sẽ tốt, thì cái đó là mình nên làm case by case thì nó sẽ ok hơn, nó đỡ việc cho mình á. Hồi kia mà lúc xảy ra câu chuyện mà nói lại là mệt lắm á. Ok. Ủa, fluid formation là cái gì ạ? mới về Hungary. về Singapore đi vào bằng tượng. Có Bernardo Silva nữa hả? Chứ còn Cô lái tay tính ra đâu bằng như tao đâu. Vừa qua là mua con mẹ gì. Còn Diomande này không có mặt luôn, như cứt. Ủa bao nhiêu đó? Rodrigo đi hả? Fry đâu có bằng non đâu, có được mỗi Cucurella là cánh trái ngon lành hơn chút.
chắc cô đang làm con có tiền cầu rồi. Cucurella là thằng nào mà Cucurella mà thằng nào mà hả, đúng rồi, thằng nào mà trên đầu á tạt kinh lắm rồi. Mình mình không trên đầu, trên đầu ra có Mendy thôi. Cái đâm gấp bán siêu thị rồi phim này là một con hai này đủ có yêu một con đủ nó nào yêu nhỏ lúc đầu yêu này cưới kia đúng không? Ôi cái này cưới kia anh tưởng này chết rồi phải cưới có con gì kia con gì anh nhỏ kia tưởng này chết rồi ai đâu có lỗi đúng rồi Tình yêu mà anh có lỗi. về á nó có đi thì nó cũng đúng thôi Tình yêu không có lỗi mà mọi không có lỗi. mà nó tưởng là chết rồi để với bản thân coi cái khúc mà có ông gì chết trên cái con tàu bên mà uống không được má uống không có trời luôn. Welcome to those who have joined us all here on a beautiful day evening. The conditions contributing to a fantastic atmosphere in the stands. This really is. Là về báo. My name's Peter Drury, and here's my co-commentator for the game. It's Jim Begley. Thanks, Peter. It's a pleasure and a privilege for me to be here. Well, the pre-match build-up has been fantastic. Now, the game itself. Well, this is the perfect game for all parties, not least the neutrals who've just come to enjoy it. Well, it certainly doesn't feel like a friendly to me, Peter. The atmosphere, absolutely that of a premium contest. Yeah, and this crowd are demanding the most from their players, and it looks like they might get what they came for. So we're very much on the way now. Brentford definitely have the look of a team that likes to counter-attack, Peter. Yeah, that is clear. Just look at how they line up. Well, in other words, they don't mind being patient. Chạy thôi, hay là do lâu nhìn quay chứ có đúng đó không? You reckon it's pivotal? I don't think we've seen a dribbler as good as this guy, Vinicius Junior, in some time. His favourite move is to receive the ball in a wide position, attract defenders his way, where he can turn them and just leave them behind and have a clean run of goal. He's a very tricky customer and getting better week by week. Hard to disagree with that. It is the sort of situation. Diego Costa. Bellingham. Ouattara, and that could send him on his way. Very nicely done. That has not gone well. And here's Wilson. He's been bundled over. That is a foul. It's not taken him long, and that's going to be a booking. What a start. Free kick in a dangerous position in the opening minutes. A real opportunity here from a position of he's having a go. He doesn't look too happy with that. Yeah, it's good movement though. A bit unlucky he couldn't actually steer it goalwards. Ý đâu cũng nhiều thông điệp của mình So Jim, what do you made of what we've seen so far? Well, neither side has really grabbed the initiative, I would say. Both must have come in with a view of not making any early mistakes. So we're seeing some conservatism here. That is good progress on the left. Ouattara. Madrid so far providing no real test at all for the goalkeeper. Chance to deliver. Hey! And that looks to me very much like an own goal. Vậy? Well, that's really Đó, má. unfortunate. He'll be kicking himself at the Đó, moment. đúng lắm gì này đi bên ngoài này So one moment Kèo này đi bên ngoài. confusion, but they all count. Listen, Cái gì cần tiền gấp chứ là vậy And it's in. Once more, we are all square. You score, we score. cái gì vậy Say that fortune favours the brave, and we've just seen an example. This team has real personality and character. Tao cái gì Superb. A goal of such supreme quality, composure and class. Well, you've always got to have players that are willing to make the runs, and when you keep plugging away, that will happen. bình thường nha
So they have it all to do again. Such a big goal, Peter. Just when the opposition thought they could turn the screw, they're back to square one again. The manager will be absolutely delighted with such a response. Valverde, and it's Bellingham. And here's Mbappe. Still very early doors, but it is a closely contested affair. He steps in, and that's the end of that. Ủa giờ tao chạy giống như FIFA. Well, it's a move of great promise, but will it really prove productive? Somewhat off target. Madrid with their first corner, the first in the game for either side, actually. And he's there to clear it. Vinicius Junior had a shot! Well, now it's a race for the ball. Ouattara. Brentford really look like a team that's set up to absorb pressure. They don't mind being on the back foot, But with something up their sleeve. yeah, they clearly feel they can hit hard on the counter-attack thanks to their pacey options. Now it's Vinicius Junior. Camavinga. Oh, good spread. No, he wasn't going to be fooled. A lot of space here, a real opportunity. The pressing's intense, and it's paid off. Camavinga looking to receive it in space. Great defending, strong and determined. Well, that is good. Super running, sharp movement. Came up against a defender, though, who was ever so determined. It's a promising position. Valverde has created one already. That's Valverde. Here's Vinicius Junior. Mbappe. That's Valverde. Lovely pass, but can he finish? Rồi đánh làm đi. Đó, ra đi luôn. Rồi đi. Đi nó mở hình lên đi. So, temporary halt to the action. So it's all square. Neither side has been able to make a telling difference. Đi, ba em với anh cò anh với trường. They've gone toe-to-toe for those 45 minutes, and at half-time the score is 1-1. And that's the second half started. Nói này còn uống hết sức nhanh con. Lấy giật này nè, chiếc cái này đi. Sharp. Nào bài, sao? Cái đụng. Now for a goal kick. Không kia chân mình nữa nha. Điếc. He's had it taken off him. And here's Mbappe. Thinks about the shot. Shoots! He's delivered all right! Dependability is one thing, and he brings that to his game, but that sort of dynamism is another attribute he's blessed with, and it's revealed on a regular basis too. Superb. The movement so precise, the finish sumptuous. Well, it's an example of counter-attacking at its finest. Real cut and thrust. So we have a breakthrough. Now how will things develop from here? Yeah, I always felt this was coming. There was a clear increase in both intensity and tempo. Now all they need is to try and maintain it. Well, he's not going to get any further than that. Alexander-Arnold defending his corner stubbornly, stood up very well to his man. Kelleher breathes a sigh of relief as he gets his hands on the ball. Looking for the run. Valverde aimed beyond the defence. That's an excellent interception. Well, he was clearly disappointed with that pass. Well, everything up to the final pass looked decent. They just couldn't pick out that killer ball. Vinicius Junior making good progress. Vinicius Junior is just a little bit too strong. Cái đó kêu bên anh nhé.
Năm mươi chặt ba. And it's Camavinga. And that's been intercepted. That's great positioning. So good from him. That's pretty clear. It is a foul. No second thought. A straight red card. Well, there may be some scope for debate over the seriousness of the offence, but none over its repercussions. They'll have to see out the rest of the game with 10 men. Well, talk about being caught between a rock and a hard place. I don't think he had much choice there, although he's paid for it. Đây là gì vậy? Nè, con xem thì chắc chắn đã luôn á. Không. Được rồi, đó thì là đang kiếm được tôi là. Vô đây, cái đây bằng. Đó luôn. Đâu? Nè, sao, hợp lý được. Sao? Ủa cái mà bắt trình phạt điều này fancy là gì á? Ý là thường là nó vô là nó hiện ra cái sức khỏe mà ta. Kêu qua cho nó kèo để cho nó kèo nó tự cân bằng. Vô. Mấy để ta rồi theo chí 50 có không? 14 đi, 14 đi. Cái gì đá thì chắc cái gì? Khỏi, để nói nếu mà hỏi chắc cái gì là không nhận nữa. Chứ tự nhiên tại anh Chí nó nói là anh theo chí 50 là có rồi, còn nếu mà anh hỏi lại Chí trả lời là không nhận. Kỳ vậy? Vậy đó. Mấy này giờ nó đều có. Vậy sao anh không hỏi trước rồi anh mới kêu là theo chí 50, chứ gì anh theo chí 50 có không? Em có. Vậy là anh không được quyền vậy luôn hả? Không. Đúng rồi. Được. Anh đã theo là anh tôi theo là Chí đá kiểu gì anh theo đúng không? Bây giờ thôi vậy xả đúng không? Cái này đi. 24 nào. Ai biết, vừa sẵn mấy đó cũng được. 14 nè. Đấy đang làm gì mà? Đâu luôn gì? Cơ qua cho Chí, cơ qua xị cho cưng. Tin là nổi với nào. Đá thì cắt ra đá đi tụng đá chắc sâu lắm này là chuyên gia luôn. So a genuine chance to increase the lead. Big chance! And it's in! A 2-goal lead and they're firmly in control. You give him an inch and he'll take a mile. Such immaculate precision. Keeper might have been a little unsighted. He seemed awfully late in reacting to that. He was only too happy to repay that faith. That's just as the manager would have seen it, an impact shot. Madrid now in a position far more desirable. The crowd are calling for this to be put to bed. There's little sympathy about it. Cái tay nào ngon? Cái này ngon. Rồi. Cái này ngon đúng không? Sản phẩm vô nha anh lộn luôn. Vô chết anh lộn đây. Lớn thì không. Dạ. Cái gì? Cái gì mới trái à? Vô chưa? Vô ăn. Vô. Cái sâu à. Tries to play it through. He's free. He has got some chance. And kept out elastic of save. Well, someone's doing his job properly, Peter, that's for sure. Mendy attempts a clearance. Fabio Carvalho. Làm gì chứ? Oh, he's Bây been giờ nước này đó. Biết nước chưa? Mặc định là có nước rồi. unapologetically persistent. It's almost personal. Đây đừng có nước ra. Đây có nước. Có dư, có nước dư. Nước rồi hả? Well, Peter, you see here the attacking players aren't jumping back anymore. Bỏ mấy chạm. Just one thing, I suppose. They're just simply want to engage the counter attack. And he's made sure that's not getting through.
The ball's gone astray. Look at this. Oh, through a shot! Đấy. Just cruising! They are cruising! And they are disappearing out of sight. A truly wonderful start. Tại vì trái thì ở ngoài đây có ăn chơi không thử đó biết chơi con biết điểm dừng Ciao, Gomez. Sao kêu con xa này qua đội nào mà? Nào, con xa. Đâu? Con xa qua đội gì cũng Arsenal đúng không? Mà chưa update đúng không? Đúng rồi. Anh bị đuổi thôi. Bị đuổi đó là 3-1 ông ơi. Welcome to those who have joined us all here on a beautiful clear evening. The conditions contributing to a fantastic atmosphere in the stands. This really is the place to be. Lột, chuyển băng. I'm Peter Drury and this is Jim Begley. Hi Peter, it's great to be here. The colour and passion just oozing from the stands here. These fans love their football and we're about to be dished up a feast of it. Well, there are plenty looking forward to seeing this, a capacity crowd here. It'll be interesting to see how these teams will go about things in the knowledge that there's nothing riding on it. Yeah, maybe there is some scope for experimentation. Yeah, I suppose something different to the norm, that would be an interesting prospect. It could get combustible. So things are underway. Camavinga makes the interception. Whatever happens, that's the kind of movement which raises hope. Pau Torres. So Jim, who would you identify as the key man in this fixture? Well, Peter, you can never emphasise enough just how important it is to have a dependable goalkeeper, and this fella, Emi Martinez, is certainly one that fits the bill. Không nói là mấy cái 2O đó nguy hiểm quá. Characters left in the game nowadays. People describe him as a little lố vậy má. and truth be told, he is at times, but I think we need that in the modern game. We need our characters, we need our big personalities, and I'm glad we've got one here. I'm thinking the same. He will be a central feature, no doubt. And again! And he's done it! And there is your opener. One sweeping move, executed with deadly efficiency. Yeah, when you're hit on the counter-attack like that, it's like walking into a sucker punch, and they're dazed. So the game's first significant moment, and it's come earlier than perhaps we anticipated. First quarter of an hour gone. Just eases him off the ball. Mà dụ như Messi bán người đâu đi không có ai. Well, he has slightly undercooked that one. Bán đi mua đó. Class coming a mile off, and it wasn't the best decision. Probing pass. Rồi trời. Ended up in no man's land. Madrid have it back and can go again. Oh, really nice interception. McGinn. And if you have just joined us, still just one goal between them. And the score is 1-0. And that's been intercepted. That was well played, well stopped. Very nicely done. Well seen, saw that coming. He read that really well and stopped it.
Madsen. It's not an especially good pass, that. Well, he's going to be disappointed with that. Great vision. Now Kent shapes to shoot. Well taken goal. And they're threatening to fly away here. A mere formality, nigh on a certainty. He is truly in the zone. Peter, I can tell you, that was nothing short of a cold-blooded execution. Things starting to look very comfortable. Well, that's a real psychological weight off the shoulders. Bắt tay kìa, It's a đừng very em different game being two up. Madrid looking to Với đã go bắt tay forward đó now. em tập luyện. Tay hả? Tay mẹ. Chouameni. And it's Camavinga. Abraham. McGinn. That's a nicely shaped ball. Watkins finding himself in space. So, third quarter of the game. And it's been taken short. Look at the space here. Madrid have the chance to go the other way. It's a promising position. Oh, that's been spotted. Pau Torres to McGinn. You can never be short of runners in the space as long as the space left behind is filled. That's just playing it safe and simple. Oh, they can break here. Oh, that's clever. No, that was never going to make it. Tries from a long way out. Heading towards the half-time break. The wind very much in their sails. Valverde. Vinicius Junior. Vinicius Junior. Mày má. Should have made Ngon này. That's really well played. It's just the type of ball you need. Off the shoulder of the last defender. Stay on side. Bellingham. And And it's Camavinga. Lovely pass, but can he get there? He's off Mbappe! lồn mẹ nó cái gì vậy? Good work and out. Oh, well played. Plenty of numbers back. Well, the defence just about came out on top, but they were certainly tested. And here's Vinicius Junior. Oh, look at the space here. Tries a shot. Lồn má. And for a moment, time stood still. You lucky boy. You lucky boy. Giving him a chance. That's a risky ball. And the keeper's getting it away. And he's following up. Thằng đầu nó quá trời nó hồi sức trụ quá. Có hiểu không? They don't stay focused. Đó quá xuống ngoài trời. Trời quá thì tao không làm sao. Đó rồi lồn thằng nữa. Mẹ nó. Kỳ đó. Đúng á. Còn đưa cho nước lá hoài nữa. And here's Watkins. McGinn. The whistle's gone, and that's it for the Còn first nó half. xuất lưng. How's the first half compared with your expectations? Mày đi đâu? Xuất đi cặt ra chứ, xuất đi ra vậy, xuất chính trái. So I think the manager has to resist change. Xuất chính trái rồi. Looking composed, content, comfortable, leading 2-0 at half-time. And hostilities have resumed at the start of the second half. Tôi đi đến rồi hôm qua cái xếp túi cầu tay không? Mendy. Ôi, quanh. Vinicius Junior looking understandably energised after his goal. Valverde. Đó là bên đường nó nổi là dễ chết lắm. Bailey. Looking for options for movement. He has found a way through. That's going to go a long way. So their fourth quarter of the game. And he's taking no chances there. Oh, he's been caught napping.
Valverde gets a good foot in there. This might spell danger. Well, he got rid because he was under pressure. Hợp lý rồi. He's a sharp little ball here. That's good play. Now it's Bailey. Great challenge, time to perfection. Well, he certainly wasn't in the mood to take any risks. It's a decent chance to counter-attack. Now he's got space here. That's a decent ball. He's on it. He's area hits. Cái lồn má chuyện này bị cái gì vậy ta? Trời đủ nha. Thiệt luôn á. Mình chống mà còn dọc dọc đi. They are looking comfortable. Well, Peter, just see here how a lot of the attacking players aren't dropping back anymore. And that means they want to be, I suppose. Yeah, they just simply want to engage the counter-attack. That's just playing it safe and simple. They've got to make this nice and quick. Can he get it through? Oh, super ball. Chance for a shot. Loose ball now, and there's a chase on to retrieve it. Trời bị gì á. Rồi đó, cái banh khung thành trống này cũng vô một dọc. He's beaten the keeper. Phải đủ hết gì kìa. What's happened here? Quá trời cơ hội luôn á, cái đụng. Vô không vô luôn. Well, now it's a race to the ball. Ý mẹ nó. Ai nữa kìa. He's good, super running, sharp movement, came up against a defender though who was ever so determined. That appeared to be an inevitable outcome, too much traffic. McGinn. Aston truly seem to be at loggerheads in trying to sort this out. Is it the passing or the movement that's the problem? I think both. Cash does well to get it back. Quá Now hài hước. that does look a foul. Referee's given a free kick. Trời, nó xuống cái bài. Má. Đây cô ai không? Một năm này cô ai không? Biết rồi, trường nhấp nhã thôi. Alexander. Nhưng mà sao sút 13 trái mà cục dọc rồi tùm lum vậy ta? Chịu luôn. Giờ lên Sancho mình đâu rồi ta? So we have movement on both benches. Buendia. Almost 75 minutes on the clock now. Madrid perhaps contemplating their next change here. Buendia. Oh, it's a nice idea, but the execution was lacking. Look, this is so frustrating. Passing well and the end product is just passing time. Now it's Goulart. That's very neat. Buendia. Time and again they are repelled. And it's made its way to him. Onana. Gesson. And it's Amadou Onana. That's Buendia. Onana. Looking for the far post. And that was very necessary. And that's been won straight back. Leading by 2 and the finishing line in sight. There's the shot! It's loose and there's a race for the ball. And that interception was most necessary. That's great positioning, so good from him.
Garnacho picks it up out wide. Garnacho. And he's there to clear it. There's nothing more infuriating for a fan than seeing passing without penetration. They're just stuck in a rut. And that is a little undercooked. Stood up well to him there. Added time is up, and there goes the whistle. Perhaps not quite utopian, not what was entirely desired, but most importantly... Đổi đội. Không ăn đâu này. Làm kiểu quen mà. Without you. Hay đó được. Rồi, chiến đấu ơi. Mình đâu. Đừng làm cái này kìa, chấp cái luôn đi, chơi. Hả? Làm cái luôn đi kìa. Vị trí đi, nhà em cùng làm đi. Làm luôn, mở lớp việc xí. Được thì chốt, không được. Bạn. Mình thì mình vào nghe hết nha. Cái bánh tặng. Vấn đề nó bắt tay nó. Mày chịu chết chưa? Mày chịu chết chưa? Bây giờ tự nguyện anh muốn làm chết trời vậy mà. Nói ra đi bắt chịu. Chịu thôi. Đâu bắt tao phải làm cái được. Đúng không? Yeah. Quen nữa. Không bao giờ xếp lại. Nhảy cái lồn má. Vậy mà anh đòi chứ bữa sau chứ sao nghĩ ra chứ Anh đòi đâu, anh nói là cái kèo nào nó hợp lý. Nó đỏ bữa giờ nó hán rồi. Mày đây rồi. Mày đây rồi. Mày đâu? Mày đâu? Ôi, Làm kia xếp. nhưng mà chưa ăn đâu nha. Đúng rồi. Anh muốn ăn xếp mà. Anh ra. Anh muốn ăn xếp anh ra. Mày giống như con chó vậy, dồn cho được cùng con cái. Cái đi. Đậu mới là đâu cái nào. Ăn con mạnh đấy nè. Đầu thấy cái này. Quyền đâu? Quyền lên nữa nha. Đầu thấy cái này sao? Ủa cái anh con mạnh vậy sao? Oh, what a sight this is, a beautiful evening, and the promise of a match that will really get the juices flowing. I'm Peter Tierney, and this is Jim Beglin. Cheers to you, it's a privilege to be here, it really is. Expectations and decibels both rising fast here, things are heating up, and we'll be getting underway very soon. Plenty looking forward to seeing this, a capacity crowd here. Well, it certainly doesn't feel like a friendly to me, Peter. The atmosphere, absolutely that of a premium contest. Yeah, and this crowd are demanding the most from their players, and it looks like they might get what they came for. Hiểu câu chuyện này đủ ngu lắm. Cái kèo đó anh vừa chết sâu mà anh chụp có nghĩa là
chơi thôi, hiểu không? Cái em phải nhập ngược lại là nhập ngược nữa, nhập có 50 đó. Không là anh được 50 đúng không? Đó mình phải biết chơi á mày, đó mày vậy đó. Mẹ bố một mình có động lực đâu chứ rồi chơi là lâu quá đây cái tiền cái đó chừng ở ngoài 400 thì tao không thích. Mà sao lên trả lời đi, cười thì lâu lắm nhắn tin trước đi. Quay khi mở lớp cả là đủ quá, hay bay ve hay bay không bay làm cái tuổi hết rồi bây giờ lên góp ý đi. Ý kiến của em là như sao như nào mày nói vậy em mình vô không ý kiến không lên trường đấy kỳ vậy đánh cãi. Nếu bây giờ tôi không cho anh trường mới có chi cục nha. Này đâu á chết tao rồi. Mày kêu có máy rồi lên tiếng đi chợ. Ủa tao kêu hả? Nhưng rồi sao cái gì mày cũng có đủ quá mà đổ qua tao hoài vậy. Mày kêu mày lên tiếng góp ý đi, mày có phải thành viên cái đó không? Cái gì? Nói đi trong này, tao nó biết mà. Cái này sẽ trụ. Ui, ý là đang tụi nó phân chân là tụi nó nói rồi giờ có mấy thằng cái hoài. Tụi nó muốn là cái đều. Tụi nó muốn là cái đều là ai, tụi nó muốn là ai. Quá chỉ lòng đầu là muốn là ai trong nhớ là cái hết. Chứ nói giờ ai không có giờ cái nó cái lỗ cái hoài. Điểm vậy á, hiểu không? Nhưng không ai bắt làm cái thôi. Bây giờ tự danh mà. Bây giờ không phải làm cái thì ai làm. Tự không ai ăn tốt đâu để tôi. Ý là tụi nó nhiều cái gì hết chị chứ, nói đi. Nó đủ mấy gì cái tao gì mà nói rồi. Vậy cái là ý kiến của mọi người như thế nào phải đưa lên cho người ta biết. Ép làm cái được cái luật mà mày nói đi là không ép người ta làm cái được ai thích thì làm phải tiếng nói chứ ra kèo biết ra đủ quá đâu ra muốn lưng mà đủ quá nó nói chuyện cái tao có gì mày mới là cái thằng đủ má đấy làm cái mày bữa giờ 2 ngày không làm cái nào rồi mày rồi nó bữa không mày mới đâu đâu ép được. Thì bây giờ làm cái mấy cái con có đề like nếu chịu nó còn cái lỗ đề like có đề like giờ muốn gì bây giờ làm cái lỗ ai cái khó khăn vậy mình tôi cho anh nóng rồi nếu chịu mà sao nó muốn gì đó để bây giờ tôi này về đồng quanh là bác xa với anh tập quanh bác xa thì giờ nó cho bác xa tập quanh và bác xa 8 thì cái đó thì để người ta không tin đổ một bên đâu ai cũng nếu được thì giờ sao chốt nè nếu mà cuộc chơi giờ đồng nữa là nó nặng mà đồng năm thì nó là nhẹ cái thật là cái là này bắt buộc nếu mà dự chốt là tập lý còn đó mày muốn làm thì mày làm cho mày làm chốt mà trường làm cái luôn đó là trường thuộc này là chơi tốt đủ quá giờ này la cái triệu này cái triệu có được cái quả cái đủ má với cho nước quay quay có tay đó và cái thằng cho mình tầm nó đi làm để hai trẻ là cái đó không chịu chịu không trả luôn cái gì cũng hết ba ngày của anh ba ngày tiếp tục không có đang kèm chậm cái đứa em nói với chị ta là cái đầu chạy số là cái chữ nghiên cứu là cái gì nó cũng bất lợi cho nó và giáo viên còn tính cái đường có lợi cho nó đúng rồi lúc nào nó nghĩ đi cuối đó chàng không vậy đó đi chàng là lúc nào cái tính nó vậy á chỉ số là không dồn là chỉ cốt sao như này không có cái cốt gài đâu gì này kia nào đi chàng đầu chỉ số ghê lắm.
người ta chơi đó một tướng chán hay sự với ông trong trung tư nhà đó, tao mà lúc nào nội tướng chạy số là biến cái đó nội cũng phá cái biết gì đâu. Rõ ràng chậu quýt xì bóng tay nhọn mà không phá xong rồi thì phải coi anh coi tôi cái phải của hết mày phải chạy hết đi bởi vậy đó. Dạ. Đi đi. Hơn thua là hơn thua với người hơn mình. Anh có không? Không, đâu là tại cái kiểu tính nó là vậy. kiếm là nó kiếm người để nói chuyện thôi. Cái này mốt phải cho đi kiếm cũng không cho người sợ em, đúng không? Tại vì tập trung ý là chúng ta tập trung nghĩa thôi, chứ không mong cái gì vừa tiền thoại mà vừa bấm nữa vừa ỉa cho mình ỉa đâu cho mình bấm điện thoại đó, đúng không? Có thằng ở đây là cái ỉa là ỉa cho mình ngồi tiếng từ trước. Mày làm gì ơi? Không đổ cái gạo nữa. Chạy nè, chạy lắm. Thôi này nữa. Uống một hai cái kệ thằng này đi. Tốt đó. Ngu đi ra nó xuất mày thấy. Cô mình khoái lắm. Con ai đâu? Người giải thích là buồn thiệt. Anh là gì? Còn là gì anh đem cho đi ăn các bạn của họ bạn lẩu. Chỉ là chuyện Xong rồi thích cho nên có cái cắt cột quá nó nói cô cho báo bây giờ sao máu là không yên không mà đấy là mình nói nó cái chuyện của đại làm như vậy nó cái chạy cái cố vậy á rồi hồi xuống máu mình có đợi thôi có thì tiết quân lực lâu quá. còn phá về công ty cái xong rồi lên tàu phải nổi phá rồi tàu lớp đi kiếm đi xin không đi cái gì đó tới đưa vào cái đi có mày đâu mày không lỗi tao lỗi á hết rồi Yeah. So we're up and running. Jim, who do you reckon is pivotal? Well, Peter, I would think that this fella Valverde's role is going to be so key here. He'll be tasked with pretty much doing everything. Takes a shot! Goal! Well, what a statement of intent. Who better to be the one to have the first say? A cracking opening to this game. Piercing and with pinpoint accuracy, he forces it through. Keeper might have been a little unsighted. He seemed awfully late in reacting to that.
So the game's first significant moment, and it's come earlier than perhaps we anticipated. Vinicius Junior. Referee's had a good look and given them a corner. Madrid take the corner, they're first. And now a sudden chance to counter. That's a good ball. Garnacho. And that's been intercepted. That's great positioning, so good from him. And he's managed to get free. Vinicius Tries a shot! Loose ball now, and there's a chase on to retrieve it. Watkins. Garnacho. Now it's Abraham. That's a good ball out wide. Oh, lovely feeding, is such a good mover. Madrid leading here thanks to that early goal. and the score is 1-0. Now it's Vinicius Junior. Well, it just petered out. No penetration at all, having had a great feel of the ball. And here's Watkins. Delicate ball, and it needs to be. And the shot! And a neat finish! They are right back in business! Well, I always thought they had it in them, Peter. They upped the quality as needed, and once they got going, they were awfully hard to stop. The movement so precise, the finish sumptuous. Yeah, when you hit on the counter-attack like that, it's like walking into a sucker punch, and they're dazed. We're looking at a different game now. This is exactly the kind of contest you'd expect when you have so much class from both sides. The next goal is going to be so significant. Plenty to aim at here. Well, that defending is unapologetically persistent. It's almost personal, and it had to be. Passing is crisp and sharp. Mbappe! Well, the defence proved infallible then, but that won't be the last they'll see of him. Cash. And that has left him in a heap. Still very early doors, but it is a closely contested affair. And he decides to cross it. Garnacho. Great vision. And he's been shifted off here. Valverde. He's on it. Can he get away? Nicely weighted ball. And it's been played through. Oh, he's been caught napping. Oh, shooting chance! And that's a tidy finish. And again they hit the front. How very smart. He just got it right. Way too good, Peter. Too quick, too smart for that defence, who were made to look a little lost, in all honesty. Madrid with the lead. He expected better, and so did he. Chouameni looking to pass their way up the pitch. Well, that has not gone well. Pau Torres to McGinn. And it's Camavinga looking to play now. Well, he's seen that early. Used a certain sixth sense. Well, a glitch with the rangefinder there, and evident annoyance. Clearly is miffed, having made the run and not get picked out. Played into space. Courtois gets his hands on it, and the danger is averted. Garnacho. McGinn. Oh, nice interception. Camavinga. Abraham. Threads one in. A good take, a good area. Chance for a shot! And what remarkable powers of recovery!
Oh, what a fabulous game this is. It just keeps getting better and better. They forced the error and extracted the maximum punishment. Well, a little more decisiveness on the ball and that probably wouldn't have happened, but still, it was very well played. Great pressure to force the error. So again, we have parity. Well, this is to be expected, Peter, when you've got two strong teams of fairly equal standing. The outcome should all come down to finishing. And we've reached half-time. High octane, high tempo, high scoring. That was quite a half of football. It is quite a game, breathless and laced with excitement. Well, it's been played at such a frenetic pace. I'm amazed it's only been 45 minutes. I'm wondering whether these players are going to be able to maintain that energy. Well, it has been a high octane first half of action, both sides with 2 goals going in at half-time. And so the action is resumed. Well, he certainly wasn't in the mood. And a chance! It's a goal! And the comeback is complete! The invitation was clear, and it was accepted with the utmost glee. Such a smart finish, and the setup was very good too, but defensively, they didn't cover themselves in glory here. 2 goals on the day, and he may not yet be done. So we have a breakthrough. Now how will things develop from here? Yeah, I always felt this was coming. There was a clear increase in both intensity and tempo. Now all they need is to try and maintain it. Now that's well seen too. Looking for option again! That's a fair try. Just off target. Yeah, I think he's going to be a bit disappointed with that, Peter. You would have fancied him to at least hit the target. Pau Torres. It's a pretty loose pass. Well, Peter, just see here how a lot of the attacking players aren't dropping back anymore. And that means just one thing, I suppose. Yeah, they just simply want to engage the counter-attack. Well, they are still trailing. They require a change of fortune pretty sharpish. Looking for the run. Decent chance! It's loose now and they want to get it back. Oh, that wasn't the worst effort in the world. Máy là có chơi kìa. Trời. Cái là cái á. Thế em phải không máy thôi. Changes a foot here and from both sides. Kìa. That's a decent clearance. And the assistant referee has his flag raised for offside. Vô. Là 50 quá rồi, 50.000 giờ là được 50.000 giờ. Quẹo vô, quẹo vô. Shin to shin, bicep to bicep, and he wins out. Oh, interception. That's exactly what they need to keep doing. Carry on plugging away and eventually you might just get that little break. Well, they're looking a whole lot more urgent now. I think they just have to keep forcing the issue and they'll get clinical. Now it's Goulet. Lovely. And the shot! Ôi mà. Oh, it's level again. No. What a match we have.
Yeah, and it's very much deserved in the circumstances. In these games, it's so tempting to maybe get a little sorry for yourselves, but there's none of that. Sharp, simple, satisfying, and he just knew what was on. Listen, he would have been advised to do that as a kid, and it's obviously etched in his mind now. And it didn't take him long. Just sitting on the bench and waiting moments ago, already he has scored. That's just as the manager would have seen it, an impact sub. It is compelling, this, utterly compelling. Well, I'd happily watch this every week, Peter. This is exactly what you want from a big game. He was in the real test there. Now who's going to be first to this? This is the time to need that pace. Camera. Madrid do have options available on the bench if they want to go that way. That ball looks a good one. He's had a shot! And yes, it's there! They've done it! It was coming! They have their reward! How smart was that? Such a delicate finish. It just came down to a battle of wills between him and the keeper. Goes for a shot! Nó dở là hai hậu vệ nào kẹp vô. And once more we are all square. You score, we score. Yeah, and analysis of the goal should take a back seat to the importance of a committed reaction. This is wonderful to watch. Perfect placement, the one place the keeper couldn't reach. Well, Peter, I think the keeper knew straight away he was never going to get to it. Quite a game this, all square again. Well, I think the players will be buoyed by the fact that they've managed to level things in a hurry. Tails most definitely up now. That pass isn't the best. Don't you just love the level of intensity here? Neither is prepared to back down, and to be honest, that's how it should be. Barkley. Onana. It's Buendia. Now it's Buendia. No, that's been intercepted. Deftly away. If we're going to get a winner, it's got to come now. A game with so much to recommend it. Fabulous contest, but still no clear winner. Listen, the fans haven't given up on this by any means. They still believe it can be won. Well played, that has snuffed out the danger. Goulet. Cash promptly onto that, and that is the quality ball. Watkins chasing after it. Goulet. Another pass just keeps it ticking over. Thì cái thằng kia mà đủ máy yên ra tốt I mày. don't see there being enough time for him to try again. Onana. And here's Watkins. Good take, and is he in? And the finish! Này! Trời! Wow, that's crazy! So is that it? Is this the moment they stole it? And that is about as cool as they come. He puts Ê! his spot Cái gì vậy? perfectly. That looks a foul. Yep, referee's given it. And he's going to have his name taken. And it's Arda Güler. There's a searching pass. The assistant referee rightly gives him offside.
Lindelof. Konsa, no unnecessary risks, and the game is petering out here. And there goes the final whistle. Nó hơi muộn nhưng cũng còn It's chứ. played more than a part in what has been a very exciting game. A game that began... Ở cái lục. Hay quá. Phải đâu? Phải đâu? Mày đâu? Mày đâu? Mày đâu? Mày đâu? Mày đụng. Mày đụng. Well, what a sight this is. A beautiful evening and the promise of a match that will really get the juices flowing. My name's Peter Drury, and here's my co-commentator for the game. It's Jim Begley. Hi Peter, always good to work with you. I'm really looking forward to this now. Colour and passion just oozing from the stands here. These fans love their football, and we're about to be dished up a feast of it. It's a monster match. Well, it certainly doesn't feel like a friendly intermediate. The atmosphere absolutely that of a premium contest. Yeah, and this crowd are demanding the most from their players, and it looks like they might get what they came for. Ai ơi, what's game? He's done it! Trôi chạy nè. And a trademark move ends with the inevitable classy finish. Just when they thought they may be in at one end, they end up shipping a goal at the other, and it's all due to wonderful counter-attacking. They hardly had time to even react. There's only one word to describe that: clinical. Madrid finding themselves unexpectedly behind. And here's Bellingham. That's a shade optimistic. Garnacho. Great defending, strong and determined. Such good technique. Hay quá, nhập nghe các anh kìa. Now this could be Đây nè, and đây again. nè. Tụi đó. Madrid definitely are on top of things in these early stages, Peter. If this is how they intend to go on, I think the opposition might see some trouble. Now it's Garnacho. Oh, good read. He read that really well and stopped it. Well, I wouldn't quite advise they should resort to risk-taking at this stage. There's plenty of time left yet. Mbappe. Aston definitely like their pressing from the front. It's relentless at times, Jim, isn't it? High energy, high intensity. Standard practice nowadays, Peter. Make sure you don't give your opponents any time to think on the ball. Challenge just a bit on the firm side. Valverde really struggling to influence the game. He needs a minder, and one of his teammates should be picking up on that, and quickly. And that is expertly dealt with. It's really well cleared. Valverde. Valverde gets on his bike and on the move. Now it's Camavinga. Mbappe. Thì lăn điểm banh điểm rồi. Looking to play him in. He's on it. Can he get away? Shot a goal! And that has been cleared. Nghiêng. Trời. Watkins. They'll want to make the most of this turnover. And reclaimed it in a trice. Great vision. And he's picked out the run. Deftly away. Mày đánh đầu tao. Pau Torres. Nearly half an hour gone. Hay không, hay không, hay. Camera. Nice looking ball. That's positional goals, the utilisation of space. No messing about, just blunting away. Matson calmly anticipates. Looking for options for movement. Pretty robust defending. Matson. McGinn. So what can they make of this? It's a searching pass. He's in plenty of space here.
Oh, what has happened here? Takes a shot! They want to be quick to recover this. Gì vậy? Trời bánh đi phận ra trời. But nothing doing. Madrid are looking to break at pace. Okay, being behind at the break isn't ideal, but there's plenty of time to reply. Cash. And Torres. And that's been intercepted. That was well played, well stopped. Well, now here's a good battle, bicep to bicep. Chouameni now looking to orchestrate a counter. Valverde. You have to say that was an exemplary tackle. Stopped him dead in his tracks. Whatever he had in mind, that was not it. And they've got rid. Cash. Again. And that is the end of the first half. So steady, solid, and more than satisfactory first half. They've got the lead, and that gives them something to build on after the break. Madrid trailing by the tightest of margins at half-time. Yeah, you don't get any points for stating the obvious, Peter, but thankfully this is still very savable. Keep things simple, keep the intensity high, and hope for an early goal. If that happens, it's a game changer. That just about sorts out the first 45 minutes, and we'll be back with the second very soon. If you have just joined us, well, we've just begun the second period here. Well, I think in these circumstances, it's all about how to adjust the balance of your team. I mean, you want to get back in it as soon as possible, but without leaving yourself too open. Garnacho. And we have our very first corner. Mbappe. Madrid have the chance to go the other way. He's in a great position here. Now it's McGinn. That is good pressure, just hounded him off. Oh, he's enjoyed that. He evidently loves the contest. Camera. Well, Peter, just see here how the attacking players aren't dropping back anymore. And that means just one thing, I suppose. Yeah, they just simply want to engage the counter-attack. Madrid still chasing a one-goal deficit here. And he's managed to get rid. And that's been won straight back. Mbappe. Valverde. Garnacho does well to get it back. Well, that's beautifully weighted. You can never be short of runners into space, as long as the space left behind is filled. This is the time you need that pace. Camera. Sergio, what are you thinking? Look, they may be one down, but they're not shying away. Time is on their side, and they're set on using it. Showing good feet. He's picked his way through. Rudiger tries to clear.
Se va a producir un cambio de jugadores. El dorsal 7, el dorsal 10, el dorsal 5, el dorsal 8, el dorsal 6 serán sustituidos por el dorsal 25, el dorsal 11, el dorsal 12, el dorsal 20. On another two then. Mày chạy đi. Be away. And now a sudden chance to counter. Guessel tries a shot. That's just playing it safe and simple. Anh không ăn chơi. Looking for a runner. Trời ơi, nó mua mẹ nữa rồi. Ôi, gì Searching vậy? crossfield. Tries to pass it through. Mày chạy, mày Now chạy. it's Rodrigo. Brahim Diaz. Martinez claims comfortably. Well, that's certainly more like it. They can't let the intensity drop now, Peter. Well, they're looking a whole lot more urgent now. A lucky break would certainly help their cause now. Mày chết không? He's a sharp little ball. Oh, he's onto this. Mày ơi! Quên ra! And surely that clinches it. There really is no way back now. That was easy. Almost too easy. Well, of course, it's great playing to set him up, Peter, but you can't say the defence did themselves any favours then. They really should have picked him up sooner. Things starting to look very comfortable. Yeah, I can't think of a better time, Peter, to get that to Sợ mày biết For me, không? they should be decisive. Chouameni. Goulet. Some resolute defending there. Madrid really have been second best here, second to every ball, and they can't have any complaints about where they are now. The good thing is they haven't given up, but it's not looking favourable. Cash kept away. And is reclaimed easily. They've been denied a chance to develop any rhythm in the passing department. What a throw in. Oh, that's nice. Nicely weighted ball. Oh, he's played it in low. Buendia. Intricate passing, looking to progress the ball. Engages and forces him off the ball. Chouameni. Buendia. Onana. That has been cut short. 2 minutes to be added on. Now that's a fine ball. Barkley. Oh, that pass isn't the best. Buendia. And the referee. In the end, then, no joy. Not for the want of trying, not for the want. Ôm trọng xị đồ quá, ông ra đây luật chơi kỳ vậy trời. Nó lên tường em xiết rồi đó anh Cường. Trên nó rút lên. Phải theo yêu cầu của anh Cường là Cường phải đá hết tay hết. Đúng không? Em Cường nghĩ. Không đó. Mày không mặt mà chồng nữa ra con. Trái con thì đá thì mày thấy.
Chết rồi, đậu má bỏ chạy nhanh cái gì trời, đậu má ơi, xảy đi thôi thôi nín thở mày. Trời ơi, chạy nữa cô. Cái giò, cái giò. Cái giò. Tay đâu. Việt Nam tối nay nếu mà chắc nửa bầu theo cậu là nên nằm Việt Nam không? Nicely here. Gorgeous, gorgeous evening. The skies are clear, the noise is fervent, the atmosphere Nó frenetic. xin nhà nó chắc lên nhà mình. I'm Peter Drury, and joining me here, our expert Jim Begley. Thanks, Peter. It's a pleasure and a privilege for me to be here. Just listen to that noise. This place is definitely up for it. Let's hope we get a contest worthy of the setting. Well, this is the perfect game for all parties, not least the neutrals who just come to enjoy it. It'll be interesting to see how these teams will go about things in the knowledge that there's nothing riding on it. Yeah, maybe there is some scope for experimentation. Yeah, I suppose something different to the norm, that would be an interesting prospect. It could get combustible. So we're very much on the way now. Loose ball now, there's a chase on to retrieve it. It's felt out. Chouameni. Is unapologetically persistent, it's almost personal. Cross deflected over the goal line for a corner. And we have our very first corner. They've played it short. Now this could be a chance. That's very neat. Oh, lovely feeding is such a good mover. Who do you think this turns on, Jim? Yeah, Thibaut Courtois. He's a huge presence between the sticks, and that's not just Bellingham! Trademark move, ends in the inevitable classy finish. Yeah, when you're hit on the counter-attack like that, it's like walking into a sucker punch, and they're dazed. I doubt very much that this was in the script. First quarter of an hour gone. It's a pretty loose pass. Nacho, Camavinga does really well to win the ball there. Nice interception, his positioning was spot on. Madrid have themselves a corner, I think. Yes, they do. Bạn lớn lắm, em mở cái mở mà. Phải không, nhớ không?
Abraham can get it clear. Chân mình điện tử mà chứ sao được. It's Rudiger. Cà Very vô thôi mà. nicely done. It's run loose here. Tự nhiên tao là có thể dễ uống liền. Aston definitely like their pressing from the front. It's relentless at times, Jim, isn't it? High energy, high intensity. Standard practice nowadays, Peter. Make sure you don't give your opponents any time to think on the ball. And that is well cleared. Again, Camavinga wins the duel this time. That's a good intervention that they had to make in the face of danger that was growing. And the two sides separated by the game's only breakthrough moment to this point. The score is 1-0. Hỏi chết mày rồi. Ơi, con cái đê mà ba cái đê đẩy xuống em ba đúng không? Không có tự nhiên đó em ba. Cái hồn cắt đá nào em đá tới vậy. Hả? Tao má nghe không chừng ở trên đâu. Là chuyện lên này đó. Lo tụi. And that has led Garnacho. It's a good spell of possession, this. Searching pass is played there. That's a key interception. Now it's played. That looks a decent ball. Now that's well seen too. He's quick to react. Now it's Vinicius Junior. Mbappe shapes the suits, and it's in. And this is getting better and better. And that is about as cool as they come. He picked his spot expertly. That's just a fabulous, fabulous finish. Anything that close to the frame of the goal, 99 times out of 100, the keeper's not getting it. So that's two now without reply. Again, you have to say that the contrast of moods are very visible now. They really fancy themselves to go and wrap things up. Half-time coming up, and little doubt as to which of the two sides is luckier. And that interception was most necessary. That was well played, well stopped. Điện chặt cái tay chọt xuống xong. Oh, good steal, he just read it. Trời ơi rồi. Hudson, and they win it back again. Rồi cái gì mà He's out the run, and he shoots. Yes! And they're threatening to fly away here. It was a great finish. He put it away with great poise, dead-eye accuracy. That's expertly finished, and he's done that so often. A case now of complete control. Good running, strong, purposeful. He's shifting through the gears here. That is good strength. Decent chance! Cameron, well seen, saw that coming. He read that really well and stopped it. Vicious ball here. Valverde, 8 inches of space out there. We've reached half-time. Thôi chào rồi, có ai chào rồi, có rồi. Không nghe đúng không? Nghe là ở ai thường. Nghe là ở cái này nha. Lỗi. Xin lỗi em. Trường vậy không nghe. Vậy chứ tôi không nghe. We're ready, back up and running off to half-time. Now it's Thôi đúng thôi. Này nó có thật cây sầu đó. Giúp mẹ đi. Cây sầu bị hoại luôn. Em. Em cái sầu rồi. Cây sầu đó. Alexander-Arnold, Camavinga,
Now it's nicely intercepted. Kia lại hết. Hãy đúng rồi. Garnacho. Lots of space ahead of him. Camavinga can clear it away. Tries to pass it through. Delivered low. Nice and easy for the goalkeeper. Phải trái Very anticipated and good challenge. It's been intercepted. He ran really well and stopped it. Chouameni. Well, Peter, just see here how a lot of the attacking players are dropping back. Shot, surely! Oh, good finish! Untouchable, remorseless, relentless, the class of May3. Xong rồi đó, cân kết. The skill and the confidence was just brilliant, and he showed both a quick head and even quicker feet. Madrid are at the peak of their powers. As for their opponents, a long way from that. Còn nguyên thôi, một phần nữa là quá bụng màng. Từ sớm tí rồi vô số 1-0 á, được. Cash. 2-0, đá bo nữa, không? Xíu kịp. Oh, good read. That was well played, well stopped. It's a good in there. Abraham. Rudiger gets across and deals with it. Camavinga. And it's Valverde. Let's go wide left. For Valverde. Now, can they get him away? Bellingham. And the shot! It's a goal! How many? Just how many? The goal in class is vast. I see some heads dropping here now, Peter. Things getting even worse out there if they're not careful. Đổi đội. Mày chạy lắm. Sao mày muốn cái đó thì con này. Mày chạy đây đỏ cho ta 182 rồi để làm gì đó để nhẹ để cho sáng nghe rồi cái bác sĩ đi giờ là cũng tốt Liverpool. Còn sẽ mới có lớp còn lại.
Cái áo người ta xong bác sĩ tên á, chỉ bác sĩ tên giống như là bác quái. Tại vì không phải lâu lắm rồi, hôm qua nha, hôm qua mới đi sao không kiếm giờ không có tiền rồi, ông chỉ đạo à, chỉ đạo má kiểu là chuyện của làm chỉ bữa giờ chỉ hôm qua ba việc sẽ tới một hai xét không được chỉ dân thì phải cầu này cái em bé cái phải không phải cái đó mức quần áo rồi Cái nguyên nhân á, em tách cái vé bay với lại cái chỗ ra nha. Không phải là luôn phải lấy tiếng Nhật phải nhạc rồi đấy Đánh bẫy luôn. đi làm này đủ quá vậy lấy cái dòng chiến thắng cái đã không má bữa không nhớ cô dùng B3 C hôm qua tôi bị B2 C cô lọc 1 C không má 6 C hôm qua là BB là 4 sợi lọc 2 sợi 6 sợi và B3 sợi 9 sợi thì giờ 4 nhân dụng lọc không cần biết nha ăn chí 1 C thôi là sáng tiền đéo quan trọng ăn chí 1 C là bay lên cao rồi có ngồi Ủa ăn rồi hả? Thôi đá mấy cái tiền quá thiệt em thiệt luôn á. Thế là chưa đủ nó sẽ tí mà. Em nói như ngày nào? Nói như em nè. Welcome to those who have joined us over here on a beautiful clearing. The conditions Mà nó contributing ăn to cái thì nó không nói, khi nó thua nó mới nói. is really Ý là vậy á. place to be. Ý là việc ăn thì không nói, thua là sẽ có nói không? The atmosphere, and I'm really looking Em nói là forward to what Xui đâu, không giờ đâu á. cô em ngồi đá với em nè. Em đếm bóng một bộ má của em cái trận mà nó là quay ra tay một thôi. Rồi em như con trẻ luôn, đổ má xuống là không. Xong trận đó em về xe hai đừng cứ đâu mình hai đừng bỏ anh đừng có nghe. Well, at least on the face of it, Tito, Đổ he's má very chùi em good như at con taking kìa. this. Well, it still gives them the opportunity for some fresh players to make their case. So I'm inclined towards something that's still high in intensity, in conviction, in tempo even, and that's not a bad thing. If you have just joined, you have just missed the kickoff. Đấy là nhanh hết được. Played with finesse. Camavinga. So, Jim, tell me this, who are you looking for in particular here? Trent Alexander-Arnold is a key component, particularly in teams that play on the counter. Okay, you have the pace and the overlap, but add to that his excellent one-handed deliveries and his willingness to get back and cover. All qualities I really like. And then there's a whole array of flair. I wonder whether that has anything to do with you being a defender once upon a time, Jim. Kerkic wins the duel this time. And reclaim it in a chase. That looks a decent ball. Frimpong. As tentative as it comes, hopefully a football match will break out soon. Spread out to the left. He's found the way past. He's shifting through the gears here. That's just playing it safe and simple. Ball, good take. Now, can they get him away? Well, the defence just about came out on top. They were so tested. Frimpong really needed to be much faster than much more decisive. Sao nó tim vô ta? Now it's Sumbake. Camavinga. Gravenberg.
Pass has been well intercepted. Now it's Mbappe. Looking for the run. Well, it's not the best when it comes to decision making. Okay, initially he probably wasn't in the space, but after he did that, what more is going to be Con chọn expected? Siro. Szoboszlai. Supply ông đụng người này được đâu, phải giữ đấy. And it's Frimpong. And Frimpong. It's not an especially good pass. Vinicius Junior. Now it's Valverde. He's picked his way through. Vinicius Junior. And that's been intercepted. That was well played, well stopped. Oh, good read. He read that really well and stopped it. McAllister. The defence. Well seen. Saw that coming. That's great positioning, so good from him. Anyone who's joined us late, I can confirm that in terms of goals, at least you've missed nothing. Knocks it into space. Threads one in. Can he get it through? Good read, needed to be. Kirkes. Szoboszlai. Engages and forces him off the ball. And here's Mbappe. Tries to play it through. And it shoots! Split-second reaction. Camavinga is offering a wry smile there. Madrid with their first corner. The first in the game for either side, actually. Ekitike is there to clear. Eder Militao. Bellingham looking to receive it in space. He is just caressing the ball. And it's Camavinga. Oh, such a clever touch. Into the first 45. Fascinating half, full of talking points, not least that last very, very late one. Ông một set hả? Ông thì ý là đá BT đá phải không, ý là đá BT anh đá dở rồi. Với lại tại vì BT anh toàn đá với mấy thằng BC không à. Giờ BT tại BC không. Nhiều cái banh mình thấy mình đứng trước nói vậy cuối cùng mất banh hoài. Bellingham. Eder Militao. He's found space. Camavinga. Margin for error there at all. Có nói chung đá BC rồi mình thấy cái nhịp nó khác hẳn rồi. There's no respite if you're being chased down like this. Nếu mà dân số bán máy bé thì giảm thì nó sẽ định hiệu, đúng không? No, he's not getting his way this time. Chouameni. Liverpool appear to be happy to let the front players stay It's signalling to the opposition that they're setting themselves up for the counter-attack. It's plain and simple. Goal is still on either side, nearly getting to the front. Gomez. Frimpong. Đúng rồi, thì thật ra này là mình coi cái đường truyền xử hình ảnh tới mà. Đó, cái BC nó truyền ảnh tới nhanh hơn, thành ra là mình nhìn bị chậm với nó.
Camavinga, and he's lost his man here. It's a Không, little bit bỏ desperate. luôn nó ra đó. Job done. That's beautiful defending now. It looked destined for a goal. That's a good foray he's making. In the more. That is a great play. Không, thì đúng rồi, thật ra chuyện nó hậu nó nhiều mà mình thấy lúc này đó. Okay. Chances to take two defences with teams on top here. Well, I think it's a fair reflection of what we've seen so far. Neither side has produced that many efforts and goals. Cái lầu phá câu mới bứt hết rồi vô đường nè. Great vision. Mbappe receives it in a good position here. Szoboszlai. And it's Gravenberg. Van Dijk. They've been denied a chance to develop any rhythm in the passing department. Vinicius Junior being given no time to dwell on the ball here. And if they're going to try and stop him in this fashion, Peter, Chance! And there's the goal! Finally, the deadlock is broken! there was this feeling that the game was petering out. Their focus despite things not going as planned. Now comes the question, will they stick or twist? He won't get many simpler than that, but he's certainly not complaining. Well, I admire players who do that because they just don't give up on anything. Cho cái đi gấp bộ đó. Tiền đạo cấm thôi. Cái ke sau đó hay cắt bó nó đèn quá. So we have movement on both benches. First breakthrough. Well, when the going gets tough, etc., they can still turn this round. And it's Vince. And again they run up against stubborn defending. Này có mấy cái ông làm lại sao? Làm bị gì ạ? Ý là bị đuối hay sao? Frimpong. Can he keep Tiếp sao? Liverpool really are showing unnecessary urgency, but it's potency they need. Anh cò với Tường, Trường với Chí. If you have just joined us, still just one goal between them. And the score is 1-0. He has a look out. Mày làm gì? Tao mày như vậy. Danger here. Big chance. Kỳ vậy? Well, they can break here. Brahim Diaz. Mày tao cắt kèo mày đá, mày cắt kèo cái gì hả bố? Mày cắt phải gì? Không cắt mày đá gì? Thì mày cái này đâu? Mày rảnh đi mày vô mày đá. Điểm đủ điểm đi mày còn ngoài. Thì đá ngoài á. Thì đừng ngồi ngoài lên tí. Tao ghê vậy là tao tí thôi. Tao chặt gì tao mày cắt à. Rồi ủa má là tới tự kiếm kèo được à. Ok. Nói tao à. Để mày tự kiếm mày á. Now it's Brahim Diaz. Thấy ghê rồi. Fantastic from Rodrigo. About as smooth as it gets. Surely that clinches it. There really is no way back now. Yeah, but how to get that coolness and confidence, Peter, to see where the keeper was and then produce a beautiful response. Madrid have surely won it, or so you would think. And a chance! Oh, it's a beauty!
is a gem, an absolute gem. And we're done. Madrid pretty much in utopia, imposing themselves in the manner they wanted right from the start. Thấy nói tôi Villa hay rồi này. Tôi bị là hay không? Liverpool nó đâu còn con Latte đâu. Ủ nó mạnh đâu. Cái đồ gì vậy ta? Đâu con là tay của em đâu. Bộ cái xa nè. Ở đây tướng à. Là còn có hơi cứng. Không mềm. Tính là mấy thằng Real mới mua không nào xứng đáng vô là chính. Nào anh? Hỏi Real á. Không có nào xứng đáng vô làm chính á, chỉ để bị hay là Dạ cũng ra cái lồn con anh nói vậy á. nhưng mà nó mới năm đám quen vừa thích Mendy hả? Em rất tôi mẹ không ta. Cô ra ăn không chứ. Con ra không nhiều má. Cô ra thử thì thấy nói thằng Lê Ra Mendy này chứ sửa chọn thứ ba rồi, thằng Caracas còn ngon dẻo hơn cái thằng Mendy đó. Nhưng mà Caracas đá nhiều lần nó không quen. Thì tại anh không chọn thôi chứ không phải là xứng đáng rồi. Mendy là lựa chọn thứ ba đúng không? Dạ. Anh đã hơn chừng cô ra làm cái này trời. Không phải tại vì Cucurella là ai mà thích tại cái đứng đầu á, biết chơi Cucurella. Không, cái chẳng đi á. Ra sao cái đứng đầu á. Không chạy thủ tốt. Phải là ra nó không có chơi cái đứng đầu đó. Đi. Thôi chạy quen thì Này đi. cho như vậy vô. Cho tôi phi vô. Tôi phi nó cũng ok. Quen chạy cầm hai này chạy rồi. Ở đây. Mình hiểu chạy sao á, hiểu không? Chạy dữ lắm anh. Phải hình tốt đó. Dàn trường nãy anh nó trường phải gọi cái giá đá đó, tháng 6 rồi. Mình phải thay đổi hiểu không? Dù mình quen rồi. Thay đổi thử đi. Đi thử đi. Không được cái gì. Chạy đó thử coi. Welcome to those who have joined us all here on a beautiful clearing. The conditions contributing to a fantastic atmosphere in the stands. This really is a place to be. Đừng quên xem thật nhiều cho nhạc của Long Tràn với tất cả sẽ là May3 nhớ. For his expertise. Thanks for that, Peter. Play everyone. The excitement has really picked up now, and I'm eager for the action to start. The pre-match build-up has been fantastic. Now, the game itself. It is a monster matchup, Jim Bedlin. It'll be interesting to see how these teams will go about things in the knowledge that there's nothing riding on it. Yeah, maybe there is some scope for experimentation. Yeah, I suppose something different to the norm. That would be an interesting prospect. It could get combustible. So things are underway. Now it's Gakpo. Gravenberg. Well seen, saw that coming. He read that really well and stopped it. Kluivert. Great vision. Well, he certainly wasn't in the mood to take any risks. Threads one in. De Jong. No messing about, just bludgeoned away. Closing in on goal. And he's there to get it away. And claimed it back swiftly. And it's De Jong. Kluivert. He has found a way through. That has been slung wide. Kluivert With an air of confidence about him, a certain swagger. Well, you can't grumble when a player tries to make something happen. Thì bây giờ đã muốn ngàn anh luôn rồi còn. And that interception was most necessary. That was well played, well stopped. That is lovely. That's been drilled. And he's quick to get rid. Camavinga. Neither team has managed to impose any authority, and as a consequence, this game has just drifted.
Could move up a gear here. Oh, red, nice interception. Camavinga. Nice Valverde. Decent chance! Now there's a fine ball. Valverde does really well to win the ball there. Vinicius Junior is in a really good position out wide. Oh, he's enjoyed that. He evidently loves the contest. Now it's Gakpo. And now they can clear their lines. Taken back almost at once. Till. Netherlands definitely like their pressing from the front. It's relentless at times, Jim, isn't it? High energy, high intensity. Standard practice nowadays, Peter. Make sure you don't give your opponents any time to think on the ball. Camavinga. And it's Mendy. Mendy. And it's Valverde. Valverde running at top gear. Mbappe Takes a shot! Goal! And that will surely go down as one of the easiest goals he has ever scored. And that's what he's going to do here, Dieter, is thank his teammate for the pass, put it on the plate for him. So the first goal of the game. Yeah, and just as the manager's been reminding his players, this is the time where they can't afford to let their focus slip. He's found a way through. Well, he got rigged because he was under pressure. Madrid can certainly afford to see this half out now and reset during the break. No, that's been intercepted. Till Madrid leading game courtesy of the goal scored late in the first half here. And the score is 1-0. Bellingham. Camavinga. Kluivert. Some resolute defending there. Nicely shaped ball. Now it's Mbappe. Plenty of appeals, but the referee is not interested. And the referee has signalled for half-time. Well, there were plenty of talking points in that first half, but just the one goal. It's still anybody's game here. Madrid go in at half-time with a 1-0 lead. I thought that was a decent 45 minutes of football, plenty of signs that both managers can take a lot of encouragement from. I would say the mood is neither overly negative nor positive. You still have to approach this like it's 0-0. Madrid and look back at a decent first half. 1-0 the score. And if you have just joined us, well, we've just begun the second period here. Madrid currently ahead by the smallest of margins. Whatever he had in mind, that was not it. Valverde. Oh, good read. That's great positioning. So good from him. Now it's Vinicius Junior. He's a sharp little ball here. That's good play. No way through, so back it comes. Memphis Depay, somewhat off target. And it's Valverde. He's going to be disappointed with that. Till the Netherlands do have a chance to counter here. Well, Peter, to see here now, a lot of the attacking players aren't dropping back anymore. And that means just one thing, I suppose. Yeah, they just simply want to engage the counter-attack. That defending is unapologetically persistent. It's almost personal. And it had to be. It's a searching pass. Vinicius Junior being given no time to volley the ball here. And they've got to be careful, Peter, that they don't allow their attempt to snuff out the threat now to turn into a discipline. So, Jim, what are you thinking? They're ahead, but they're not playing as if they are. There seems to be more of an emphasis on protecting their lead than adding to it. It's all gone a little timid.
I have to say that was an exemplary tackle. Stopped him dead in his tracks. Bellingham. The Netherlands can breathe again, just. Well, I thought they got off lightly there. The odds were stacked against them. Oh, Bellingham! It's a goal! And there we have it, the two-goal cushion. That is lovely, finished with amazing expertise. And you can see he meant every bit of that, Peter. He had his head up as he went to hit it. He knew his landscape. Right, Lucky. So we have movement on both benches. Madrid are now luxuriating in a two-goal lead. Well, it's a great time for them to keep the momentum going. I don't see any need to change their approach. Keep at it with the same intensity, and soon enough, they'll get another break. He's got away. That defence just about came out on top. They were certainly tested. And here's Depay. Lovely pass, but can he get there? The Netherlands really aren't making anything meaningful of their time on the ball. Reinders. That's very neat. Memphis Depay. Now that's a fine challenge. And here's Depay. Reinders. Nicely aimed pass. Now it's Bernardo Silva. Nice interception. His positioning was spot on. Now it's Goulet. Reinders. And that's been intercepted. That was well played, well stopped. Bernardo Silva. Well, the defence proved infallible then, but that won't be the last they'll see of it. The Netherlands truly seem to be at loggerheads in trying to sort this out. Is it the passing or the movement that's the problem? I think both. Oh, they could be caught out here. And he's running through. Can he finish? It's in the uprights. And that's a real chance missed. Well, at least they're showing some positive intent now, Peter. That's the sort of urgency that's required when you do go behind. And it's Reinders. Oh, good read. He read that really well and stopped it. Reinders. Gravenberg. Can he get on the end of this? Courtois gets his hands on it and the danger is averted. Now it's Brobbey. Well seen, saw that coming. That's great positioning, so good from him. Alexander-Arnold. Now it's Rodrigo. And he's looking at the referee, and the referee is shaking his head. And he's forced to go back. And the referee brings it to a close. What a satisfying performance. A performance at times of determination and a... Ủa có cái attack mà nguyên góc đỏ là gì vậy các bạn? Cay thế nhờ. À là cái mà defend với lại
Hay là giống giống như cái kia là sub tập tích đó hả? Cái thẻ bật lên thấy con này đâu tu mất công cái đội này. Cái kia là phải chỉnh hả? Dạ cái này nó bỏ cái sub tập tích này sao? Ủa gì sao tự nhiên thêm? Cái này là cái đòn tấn công đúng không? Anh tấn là tấn công anh sẽ đỡ bình này. Nếu mà anh mất banh nó chỉ sẽ defend nó sẽ về cái đòn defend. Sức công kích là cái đòn 2. Cái trò vậy. Không trò hết anh ơi, không. Anh mà hơn là anh chưa biết á. Chị anh sáng dần thường thôi, có gì đâu. Anh biết, không được, anh nói ai biết ai chỉ bảo ấy. Đi đá lụa. Hấp bóp thì thường. Em biết vậy là phải thêm một hướng nữa sau đó mới được. Nghe phá rồi. Hay quá đây, phải rồi, đúng quá, hay quá. Well, what a sight this is. A beautiful evening and the promise of a match that will really get the juices flowing. I'm Peter Terry, and it's my chance to say that it is an absolute delight to have Jim Becklin beside me. Glad to be here, Peter, and I'm ready to rumble. The pre-match build-up has been fantastic. Now, the game itself. It's a monster matchup, Jim Becklin. It'll be interesting to see how these teams will go about things in the knowledge that there's nothing riding on it. Yeah, maybe there is some scope for experimentation. Yeah, I suppose something different to the norm. That would be an interesting prospect. It could get combustible. Từ xa nhập cái đội ra đó là bất khủng là người ta chọn cái chết này. Tầm cái sát thương đúng không? Tầm trước ta luôn, không có tỉnh liền. Yeah. Năm trước là ta quyết luôn. Ủa còn cái đội hình Overlord mới là cái gì vậy? Overlord sẽ là hấp đại hơn. Jim, who do you pick out as the 10 individual players? Well, this player is Không biết rồi, biết đi. whether he's a 6, an 8 or a 10, Peter. He basically plays all of those roles in every game, and of course he's the main connector between defence and midfield, but he'll be the one playing the majority of the team's progressive passes. He's also a really physical presence, and he must be a bit of a nightmare to play against, actually. Yes, they'll certainly be leaning heavily on him. Short changes him with that pass. Somerville! That is decidedly lacking. The Netherlands really are good at what they do. They'll gladly take any opportunity to launch that counter. Challenge just a bit on the firm side. And it's Memphis Depay. Memphis Depay. That's an excellent interception. Dealt with nicely by the defence. Gravenberg over to the right flank. Showing good feet. Goes for a shot! It's been pretty high-tempo stuff from the off here, Peter. A good show of intent, I would say. Oh, that was vital. Nice interception, well timed. Madrid are still to register a shot on target. As a matter of fact, a shot of any type. Roque receives it in a good position here. Valverde. And that's a foul. Simple decision for the referee. Till Memphis Depay. Now it's Till. Robbie. Can he finish? Valverde bumps him off in and wins back the ball. Lovely feet.
It's Memphis Depay! Memphis Depay. The interplay was really good, but that's where it stops. Well, that's how you translate the numbers, with very shrewd movement and passing precision, and all done at pace. Oh, this looks Tại vì cái sharp. đội của nó sắp bị liệm nên ra là Well seen, saw that coming. That's great bị positioning. liệm nè, bị liệm nè. Đó nói vậy tức là đá xếp này anh ăn cái lặt. And it's Valverde. Looking for options for movement. He's shifting through the gears here. Ý dở thì cũng xuống sâu quá. The road. Here's Teal. Somerville. He won't be happy with that one. Mendy. And it's Bellingham. Valverde. Memphis Depay. Chance here to counter. Half an hour played now. Camavinga. Now it's Mbappe. Foot in. That's a sharp pass. And here's the chance to counter. And here's Mbappe. That's up in no man's land. Till spread to the right. Now it's Till. I wouldn't fancy playing up front in these circumstances, to be honest. There's absolutely no supply. Valverde. And they can counter here. And it's Bellingham. Now it's Robbie. No, not quite on the same wavelength. That's just playing it safe and simple. Still waiting for the game's first breakthrough goal. Robbie is up to this. Oh, nice one too, very nice. And he was alert to it. That's put play to the danger. Till. Well, he has slightly undercooked that one. Well, I think the opposition saw that pass coming a mile off, and it wasn't the best decision. And here's Valverde. He is just caressing the ball. Vinicius Junior is fouled. Ketrauda gets his final warning. Well, I think the referee would have told him to rein it in or suffer the consequences. So the last big chance perhaps before half-time. Shapes to shoot! And it's Bellingham. Looking for a run. Now this could be a chance. And the referee has blown for half-time. It hasn't been a bad watch, not by any means. The intensity levels are there. We've just lacked that telling breakthrough moment. So between them, no goals at all so far. After all that probing and testing the waters, here's hoping for a more open second half. So both teams still stuck on the starting blocks here, 0-0 at the break. Hostilities have resumed at the start of the second half. Well, I suppose from a defensive perspective, Peter, neither manager can be too unhappy. I just wonder which team is going to up the ante first. And here's Mbappe, and here's Bellingham. Oh, now this is interesting, and the referee has pointed to the spot. So a big chance now from 12 yards. This for the lead. And he's kept it out. Oh, what a cracking save from the keeper. That may turn out to be psychologically pivotal. Somerville. Oh, that's well spotted. Rudiger. Madrid are looking to break at pace.
Gravenberg. De Roon. Now it's Somerville. And here's Depay. Now, can they get him away? The Netherlands appear to be happy to let their front players stay up front all the time. Well, it's signalling to the opposition that they're setting themselves up for the counter-attack. It's plain and simple. It's a pretty loose pass. Goal is still, neither side really getting onto the front foot. Vinicius Junior being watched hawkishly here. Yeah, and they've got to be careful, Peter, that they don't allow their attempt to snuff out the threat now to turn into indiscipline. Oh, sweet feet. That is good strength. De Roon wins the duel this time. Lovely pass, but can he get there? Till threads one in, driving through the middle. A deeply frustrating game so far. Certainly in terms of the scoreline, it remains 0-0. And he's going to be disappointed with that. De Roon. And he's in it. Memphis Depay off the post. And he can thump it away. A collective sigh of relief from the defence. I'm really impressed with the tenacity he's shown to intercept that. That's how they're going to make things happen. Se va a producir un cambio de jugadores. El dorsal 7, el dorsal 10. El dorsal 6, el dorsal 14 serán sustituidos por el dorsal 25, el dorsal 11, el dorsal 21, el dorsal 15, el dorsal 20, el dorsal. The Netherlands with their first corner, first in the game for either side actually. And it's hoisted clear. And he's heaved it away. Ball's gone out of play. Trauder. De Roon. And it's Van Dijk. He's chosen to go back. It's Lang. He's in a great position here. They're urging him to shoot. It is a corner. It's their second corner of the game. And he gets rid in a hurry. Đến biên là nhẹ vậy đó. Vô. Bernardo Silva. Brahim Diaz. It's not Pogba. And it's Memphis Depay. Just a quarter of an hour to play. Space for him to turn and look. Decent chance! And it's come back Lộn in. đỏ thì No, he's missed it. cái đầu tiên phải không sửa coi góc kia nó lại sửa gần Just ra. couldn't keep his composure in the end. Lang. Looking to play him in. Picked out brilliantly. Don't you just love the level of intensity here? Neither is prepared to back down, and to be honest, that's how it should be.
Oh, good read. That was well played. Well struck. Bout of passing here, really easy on. And Bernardo Silva! But not so good beyond that. The 1 and 2 touch football that cut through the middle was a joy to behold. Talented technique of the highest standard. Lang. Distributed tidily. Gakpo. Oh, super ball. Oh, look at the space here. He's having a shot! Oh, the keeper's done ever so well. Really looked sharp there, didn't he? That's very well played. Corner number 3 coming up. Gakpo! But he's left disappointed. Well, he's furious with himself, but at least the boss is applauding his effort there. Gakpo. De Jong. Gakpo. Just 5 minutes remaining now. And he's managed to get free. I think we might be done here, Peter. I don't see there being enough time for them to try again. Easy pickings there. And here's Bernardo Silva. Expertly cut out, really nicely done. Shoots! Loose. Oh, it's fallen kindly here. He lifts the roof. Has he won it? He just might have won it. And he's only too grateful to capitalise on the keeper's misfortune. That's smart play from him, actually, Peter. That goal was all about positioning. He knew instinctively where to be should the keeper have gotten a little jittery. And now on the verge of victory, save for a few potentially hectic final moments. And that was Madrid have held on. They have doggedly, sometimes frantically, preserved the title for leads. After what they have just witnessed. I thought only one team could win this. Certainly Peter. They didn't half make it hard on themselves, but sometimes you just have to win games whatever way you can, and that they did. So thank you very much, Jim, for joining me. That brings us to the end of our coverage. So from us both, a very good evening. Em đi sang thành phố quá không ngồi luôn. Em Minh rồi. Chị tìm vào bài đó đi. Vào. Anh chọn. Hay quá anh chị mình hay quá. Giờ sao luôn? Giờ đúng chỗ nè. Vậy có gì không? Ăn gì làm gì hết? Làm ra phải đó. Sao anh ơi? Bà giờ bốc thăm đề quá lương hay sao? Gì hả? Chia hàng này nếu mà chia thì anh em chia đi, anh sao cờ trong chơi chứ người ta được xây 3 đến 4 giờ vậy chia cái rồi chia 4 phải quá. Vô làm tiếp. Yeah, tôi phải làm qua thì em nhớ là 2 đêm đầu là mình ở mình hết.
Ủa thì nó sẽ nói chuyện sau rồi sau là mình phải đi về luôn, không phải là kênh để ủa ủa phải không ta nhớ là à, không thì quan trọng là cái lịch của cái lịch kinh á là cái nhiệm vụ là khi xong rồi như thế nào cũng có thời gian quay phải anh nhớ cái phim trường thì là cũng tới 2006 đó nữa 200 con nè. Phải là phải tiếng đàn nè em. là trong cái băng kinh xong không là phải là rồi là xong cái là không sao là đi chơi cả ngày đây không được dịch tới chơi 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 tiền không lỗ nữa sẽ lên cái tiền mà chơi 50 ngàn chục con mẹ tiếng không Rồi vậy thì chị xem sao? Sao công an? Thôi chị đi đây xong rồi đó. Phải chờ. Như gì mà không gì đâu, bây giờ hết mà. Cái chị là chia 200 triệu. 200 ngày là bạn không được phơi lên lên. Dạ rồi. Chị thấy trên đâu, lên lắm rồi, chứ đâu gì đâu tiền. Nhưng mà các chị bấm trên một hai xíu. Thế là bên ngoài đi đến cái chợ mà cái người này là đây là cái chợ nó chơi đồ chơi vấn đề phải là vấn đề tiền, vấn đề là cái xài tiền thì nó không giờ quan trọng này cái đó dạ mình đã chơi mai rồi chia nó đến chợ thôi nè chia đi thì xong rồi đó được chia vậy đấy không thì nó chứ chia đi chia xong được thì xong rồi nó chia ôi chồng đừng bên rồi đó thì chơi chơi dạ mà bây giờ ai đó đó sáng giờ này thôi đó chỉ một chỉ chung thì rồi cái kia cả cỡ thì cái kia hỏi là bạn mình không em anh được không được anh còn anh tới nói là anh con không chung bên cái này được mình phải tại mình cái đó để kia ra được cảm ơn em ơi chứ để vui mà về sao sợ không để con bốn đó anh nào phải đi thì được mình chờ ba chờ phải giờ đúng đúng cái bên trường tiếng đọc mạnh lắm em biết sao cơ em chỉ ba năm làm em mới nha trường con nhập đó rồi thì bao nhiêu nó phải là ví dụ như đã được thấy đấy anh biết nha rồi sao em cô em cười đó sao
đem đừng mà bắt ra được chuyện nghe ba nó ra chuyện nghe ba nó ra còn biết nó được chứ anh với anh cái thôi anh cái đó mấy ông nhau ấy không thầy ơi xài này em cho cô nói xài nhau tao đủ cho nó em ngu gì anh không thì coi hết đó thì ngu bị chết chết gì mà được chỗ đang cái vô đang cái gì vậy á chung trường ấy chung trường phải tách ra pha tê rồi đó thì mà làm chí không được pha nha đại chí thôi không được coi ba ta nghĩ là đang ăn cường đúng không nó ăn cường ba này em dạy không để xem thì ý là trường cái trung tâm ban hết là ban là ban hết lại là trường thứ ba ý là anh nói là đúng không mà anh thì chịu đó anh thì chịu cái mà trong đâu chơi đâu trường đó cái đầu hai cái nhỉnh nè rồi lúc nào chơi thì chơi đá chơi thì chỉnh kia đá không bây giờ là chúng mình cứ chơi hả để anh quay vô anh chia chứ mà anh quay như thế không trong lịch chia lại chia lại không cái chuyện của anh mới bà này không hãng làm cho ba đấy bà này biết có đá mà anh thua hay là đọc sao sẽ phải lần lại B thôi là C đi đơn tôi biết cái nào vậy cái lầu chữ bày ai không bày lép thế lép to để tao ghê quả là điều nó bằng cái xấu đâu mà trời ơi coi chụp gì đâu phải là chụp lồng mà lúc này chụp nhà không chụp lấy thông tin nó cái gì em đâu chụp mà bây giờ phát cái xe ám á sự việc này lên đây thành đó rồi đó thì anh vậy thấy chung rồi thì anh chia lại không nếu mà thì em nó bé cái gì trong đó thôi em biết thì đó nó ngửi với tay như em chi không chịu mà thì chưa chắc là chịu đó em làm bữa thì em biết bữa thì em chơi lại như vậy mà sao thì đó em kia là nếu mà trường qua với lại tiếng thì chỉ có em chắc thôi em chỉ còn về thì chỉ có em đúng rồi em hỏi nhất thì em hay không có ba phải tôi có chơi không sao mà không là làm được tình không được chỉ có những cơ sở đi không mà đánh tôi thì sao đánh tôi là nó không tới chỉ có nhà mình cái con kèo nhà áo nói thôi đấy là chuyện nào mà anh cô trường biết cầu cho nhà cô sẽ không nói thì mình đang nói không nào nếu mà cô trường trong tiền ra mình chỉ bao giờ có nếu mà nó nếu mà vậy thì được không nếu thì nó kia nó không thôi mình thắng là đi cho fan không do nè anh đúng không chết rồi em đó sao rồi nghĩ thế rồi như vậy em làm đi rồi đi được sao chúng ta sẽ nói không phải được nhưng mà trong nhà nó nói còn bạn nghĩ tìm đó hả tìm ra chỉ quản vô rồi gì hết sao không tâm điểm cho quản cho chúng ta sẽ này quản đá không cái bài đá mình chừng ba thôi vậy các bạn khỏi ba các bạn vô là dùng khỏi ba ấy là trường hoàng với lại là chung đúng không lại với lại đi
Tại đi, tại đây làm đi, không có đi thì chắc cái gì? Rồi anh muốn cháu đây một mình anh, còn không mình cũng chạy luôn anh thôi. Anh trường chắc anh được rồi xong, cùng với đồng đi cha ơi chắc cái gì? Anh trường anh muốn anh trường chắc để anh tương tác với nhau hiểu không? Cái này là đánh giá cái kèo nó sao chứ không lẽ giờ chắc mình làm gì làm đấy anh con hả? Anh đúng rồi, anh em mà, thì đã làm đi. Bây giờ trường cách hết. Thôi, đi mình phải bị chân thôi đi. Thì nhà bộ anh chịu rồi. Em chịu là em không chịu. Thì chắc một mình anh thôi. Không có gì thì rồi ok, sao cũng được. Rồi cho em đi, rồi em đi, rồi em đeo bạc rồi. Rồi, xong, ok, chỉ cho anh chịu chứ. Đúng không? Biết ta. Không, mình sẽ học ta nữa. Ví dụ bình thường là đã em trung cấp thì mình sẽ sách còn không biết đó. Vô. Các bạn là em đó. Là do này đi chơi hay là cho người giấy. Thôi giờ đây giờ vô đi cho nó mẹ đi đó kìa. Lại nè, vô. Đã có 5 chục rồi bó trong 5 chục. Có đá nhiều đó. Vô ban mở mở này luôn, ba mấy. Lẹ đi. Ủa sao giờ các cô phỏng vấn có nghe tiếng gì vậy? Rồi nó mới học tiếng mà anh. Không, ý hồi trước không có đúng không? Bây giờ mấy cái chấn hương chữ giờ rồi chuột rút rồi nó là thay người có hiện người ra mà. Ý là thay người bình thường hồi xưa là không có hiện đúng không? Có hiện người chứ má. Ý là thay người có chiếu chặn thay người không? Trong trận là có cái giữa giờ là giờ có luôn. Giữa giờ bây giờ thay người là có cái thay người. Còn bên hôm lúc mà mấy hàng nó bị đỏ năng lượng là như nó có phút một trị. Thôi trường tường đi. Trường tường đi. Bên kia là vô chung với lại ngoài nó hết. Không, rồi vô hả? Ấy vô. Trường tường đi. Vô. Đúng rồi, ba ương. Bộ ba ương quá, bộ ba ương lên trường. Vậy gì sợ thôi kìa. Nhưng mà anh thấy kìa cận chưa? Kèo nào cũng được mà. Vô từ trước. Không kìa, gia đình không có. Thôi, trẻ thôi mà. Phát động gì? Ai coi cười đó. Ý là con này chưa gặp bôi với hơn hả? Trường anh hai kèo cho bên trường thoải mái lắm. Má vui vậy. Thôi. Ai, từ trước là chắc nào. Con năm sĩ anh vui. Vui không? Chị. Thôi, nó mới Em sao chưa? thôi, dễ mà. Thôi dễ rồi. Nó nghe quá. Bộ ba thôi, ba. Bộ làm đây để cho gặp hết ở trường, máu ở trường. Mới bị luôn trong rồi. Hello, gặp lại bô. Vui à, bằng gì biết bộ già hơn chưa? Dễ hơn bô. Nghe đi mà cái sáng anh làm biết rồi. Thôi thôi, nó quen quá giờ đây không có xét thấy sao nữa. Bô mà cái là cái điểm thì tinh thần dễ hơn. Gì vậy sao nó vậy? Đó là một cái tính Hoàng Làm Bô chung yếu. Bác sĩ luôn mà nói vậy. Nhưng mà em là sư phụ của anh. trời đây cô té nữa trời. Vô đá mà má. Còn phải đi cao kê với cờ cô này luôn thì không chịu hiểu mà có nghe thì không rất gì nặng luôn đấy hả? Ủa không phải rất cái dấu không phải đạt được mà có anh chưa? Cô. Em đang bị mất tay rồi đó. Không sao đâu. Đây cái này á em có lên không? Đã vui lắm, doanh thu. Không nó chưa tu rồi không? Bởi vậy mới kêu đóng chục thôi á anh trường máu á. Thì mấy cô hai chết không trình chặt rồi. Vậy là hồi sao kiếm thì sao cái tự nhiên anh chữ cái sao rồi không? Không lợi dụng cái tiếp hết đó không được. Tại vì bô
chỉ cần á em đang rớt tay má nó qua vậy chưa có chiến thắng không đó. Nhưng mà vô đá rồi thì thắng bô nó vui vẻ nha, mấy đứa bố mà hai bô là lúc nào cũng vui vẻ thôi, chỉ có chịu vô đá phải có đá ngủ mới công giờ một đầu thì ngủ má khó chịu rồi cắt gì chịu vô không ai lột suối nè đọc lắm suối mà bạn bà ở giữa sân không mà về đúng không? suối là vậy. Em xem cái gì? Ba năm nha, 50 như vậy ha. Không bán đâu. Tại cái bà lắc này lên rồi. Không phải bị gì à? Rồi. Dạ. Đá chung luôn ha, hay là đá trước? Welcome to those who have joined us all here on a beautiful clear evening. The conditions contributed to a fantastic atmosphere in the stands. This really is the place to be. I'm Peter Drury, and this is Jim Beggar. I can tell you I'm truly delighted to join you, Peter, and thank you very much for that. Just listen to that noise. This place is definitely up for it. Let's hope we get a contest worthy of the setting. Tại vì bố tôi đặt. Not least the neutrals who just come to enjoy. Dạ cảm ơn khách. Interesting to see how these teams will go about things in the knowledge that there's nothing riding on it. Yeah, maybe there is some scope for experimentation. Yeah, I suppose something different to the norm. That would be an interesting prospect. It could get combustible. Bấm vào dầu này. Bấm lên vậy. Sao em hay đá Pháp không? Thấy ăn. Sao em hay đánh nhanh ha? Ý là tại vì chứ còn uống vậy. Ý là thầy áp người đánh thôi. Không có đâu mà nói không có sợ là vậy không đánh rồi. Thì là có gì bị chứ không có gì bị. Pháp gì bị mới tay đó còn vậy thôi. Pháp còn vậy hơn. Nha này cái Pháp mình cũng cho bắt. Cớ cái có xơi ra anh em cái thằng cái cớ cường có ngày gì đó đâu nữa đâu cái mùi đó nó lại đặt chơi to rồi để là vô dán hai mắt qua tối lên bạn ơi có gì bạn lâm cho mình hay bạn ơi có ai chưa giờ chúng ta đụng trời cái này cần gì số cười trường không hiểu ta bữa này dạ anh em một cái là chuyện bom tới anh cười anh cười phải giữa cái gì đâu mấy cái kiểu à bây giờ vậy lại là chuyện ám sát rồi chuyện bom nữa cái đó nhưng mà nó phía sau nó đừng chưa đến lần cái này nó thầy học giá cái có thể nó bởi được còn không được có không cái tên này đủ cái bài hát mà có gì có phải à đâu cái phim tên cũng là bên này chứ
Cái bài mới tên là bóng lộn. Mới là Vô đi à. vô đi, 2 trận vô đi. Vô à. Đi đi. So that's got things underway. Who do you two see making the difference here? Well, Peter, this team has a great engine room in the shape of this guy, Chouameni. The Frenchman being a robust, relentless pressing machine who also excels in ball retention and recycling. I noticed he's surprisingly good at progressing play when on the ball too. Keep watching him. Yes, they'll certainly be leaning heavily on him. Now it's Mbappe. Oh, well played, well sorted out. Hey, chân ơi. It's Vinicius Junior. Valverde. Phải à. Well, that tackle was certainly sturdy. There's some great running on show here, but ultimately there was no way through. Tại vì Dembele. vậy. Well seen, saw that coming. He read that really well and stopped it. Saliba. That's Valverde. Spread to the right. Quality ball. Đi qua bãi nè, xe máy. Done well to reach that. A few interesting plays forward. Nhiều. That amounted to much. That could set him on his way. Well, that is not the best ball. Yeah, he just didn't seem to get enough on the pass, Peter, did he? Conte. And it's Hernandez. Well, neither team has yet managed to impose any authority, and as a consequence, this game's just drifted. Now it's Vinicius Junior. So intricate passing, looking to progress the ball. Chouameni. Now this could be a chance. Touré! Đây. Oh, he's gifted it to the opposition. Gì vậy trời? That's a goal kick. Không dơ, không còn dơ. Dơ đi đủ. Oh, that's well done, really robust. Conte. Looks for safety. Now Saliba. Mẹ coi gì vậy nó coi. Mỹ là đâu có coi đâu. Vô coi đã. Chouameni. Doué. Phải cái thằng gì bữa không? Bicep to bicep. Mình không có hợp. He's intervened well there. Cái tình này không biết là không Making good có vậy gì progress. Colombia. Sáng nào đây kìa hả? Dạ. Bellingham. Cái Camavinga. chuyện kia qua tí đó. But it is clear to see. Tôi thấy một người đó. With that. Tôi nghe. Good enough, and Đúng không? Má áo màu đó. Koundé. Upamecano. Hernandez. And Trời ơi, chị thẳng xuống sang. most necessary. that was well played, well stopped. That will annoy the manager. They're making themselves too predictable here. Passing is crisp and sharp. Thì trời ơi Trying to chị. spin that positively. I certainly can't. Mbappe really was well marshalled there because he was denied the opportunity to turn. Saliba. Well, a goal here would be the ultimate pick-me-up just before the break. And it's Chouameni. And he's being shifted off him.
Bellingham. Oh, good read. That's great positioning. So good from him. Ơi. Looking for options for movement. Picked out brilliantly. Chance for a shot. And he should have made them pay. That's good running. It makes life so much easier when you have people who are willing to go beyond the defence like that. Valverde. Chouameni. Koundé. Don't play for Conte. And it's Chouameni. And that's been intercepted. He read that really well and stopped it. Chouameni. That is ended up in no man's land. He's had a fair tumble under that challenge. And that is the end of the first half. It has been a bad watch, not by any means. The intensity levels are there. We've just lacked that telling breakthrough moment. Not too much so far to lift anybody off their seats. Yeah, nil-nil, but definitely not from the one to try. There's been plenty of industry and hard work as well as some good defending, so I wouldn't be too dismissive just yet. So halfway stage, we still have deadlock. The score 0-0. Back on the way then. Well, both sides are eager to get going. Here's hoping that it's a good sign. Things are about to change. We need a lot more life in this. He is through here. He's on it. Can he get away? Kante deals with that comfortably. Looking for the run. Vinicius Junior in acres of space out wide. Upamecano did well to emerge with the ball. That's a contest to keep an eye on. Chouameni. Looking to pass their way up the pitch. He's chosen to go back. Not a lot more he can do there. Valverde. It's Camavinga. Now it's Vinicius Junior. That's a good run down the left. Doué. Up towards the hour mark and still no goals. Chouameni. Bellingham. Well, Peter, just see here how a lot of the attacking players aren't dropping back anymore. And that means just one thing, I suppose. Yeah, they just simply want to engage the counter-attack. Play cross-field, changing the point of attack. This is a promising build-up. Now, can he find a finish? Bellingham. Eder Militao defending his corner stubbornly, stood up very well to his man. And that's been drilled in. And the keeper gets his hands on it. I wouldn't fancy playing up front in these circumstances, to be honest. There's absolutely no supply. Oh, that's delightful. Mbappe. Very little to report from an attacking perspective. Jim, it's a cagey old game. I think both teams can help themselves massively with better movement up front, Peter. There's just not enough happening at the moment. Essentially, their job is to find space, and that needs to start happening. Bellingham. Being watched hawkishly here. Well, they seem intent on marking him out of the game. They're certainly trying to wind them up in the process, Peter. Chouameni. Saliba. Bellingham. And that's going to be a booking.
Se va a producir un cambio de jugadores. El dorsal Muốn 7, phát hiện ra thiết bị tiện el ích, dorsal lên 8, cấp theo dõi sự el YouTube dorsal Plus để làm 6, chủ trải nghiệm âm thanh, el tận dorsal dụng cái tính năng 5, liên việc nâng cao và el đảm bảo dorsal năng lượng cao. 14, Nhấn vào nút el đăng ký để dorsal khám phá 10, các ưu đãi thực tiên cho bạn. serán sustituidos por el dorsal 25, el dorsal 20, So el changes dorsal afoot 15, here, and el from both dorsal sides. 22, el dorsal 24, el dorsal 11. Truthfully, it was hard to see any better outcome there. Nice sequence of passes, this. And he's in a great chance! Ai ơi! Oh, it's come off the upright. This is Bernardo Silva. Don't you just love the level of intensity here? Neither is prepared to back down, and to be honest, that's how it should be. Ai giỏi gì vậy? Now it's Rodrigo. Goulet. Ai Trung ơi! Good read. That was well played, well stopped. And it's Rabiot. Well seen. Saw that coming. He read that really well and stopped it. Ok ok rồi. Here's Mbappe. Lovely pass, but can he get there? Nice interception, well timed. Well, they've got one eye on the clock, but the balancing act is very fine at this stage. Go for it, and it could backfire. Sit back, and the shot! Trời rút kìa. Oh, fine stop from the keeper. Yeah, he was well placed to deal with that. Well, that's been cut out, well played. Cherky. 5 minutes left on the clock. Cute ball now, how can he reach it? Good ball, good take. Má đâu rồi chị? Hesitation. And he is dashing away. Tries to Go! Tắt luôn! that could be pivotal. À giờ là cái đó That's đi. euphoria, ecstasy. Má. Speed of thought, efficiency of movement, and certainty of outcome. Way too good, Peter. Too quick, too smart for that defence, who were made to look a little lost, in all honesty. Hay anh Quảng đó. France now on the verge of victory, save for a few potentially hectic final moments. Well, these last few moments are going to be pretty frantic, I would think, as the opposition try tooth and nail to get back into this. We're never done till it's completely done. Bernardi getting this one clear. Ôi! And that will be the Hay quá final. Châu! Well, that was tense. The two parties separated by the game's only really meaningful moments. Intriguing for the neutrals, unbearable, sometimes unwatchable for those with a vested interest. Any reflection? Well, it's got to be said, Peter, it's a day to forget for the players and part of the defence who were just getting beaten way too easily on so many occasions. But I think the manager, too, has to take responsibility for his failure to stop the leaks. Many thanks to Jim, and with that, it is a very good night to you. Chỉ giùm thôi. Dạ. Sao rồi anh? Em phải ra. Cậu Dân Chuyện gì sao đâu thì đúng rồi anh chứ sao Dư Trí về là hỏi chứ mày không hai bé tiền mày đúng còn đấy rồi con nha tại vì cứ lúc đó bị mất chạy không phải muốn đèn đèn nhà đá kéo vô không cũng là không hai đặt được quen đá thì còn đẩy ra đó không biết không
Đeo kia cây tàu với banh nha bạn. Bạn xỉu nhiều rồi đó. Chẳng này biết là cái đáy là đúng một hai con số nè. Cậu ấy cho một cái mặt xỉu gì đó. Welcome to those who have joined us all here on a beautiful, clear evening. The conditions contributing to a fantastic atmosphere in the stands. This really is the place to be. I'm Peter Drury, and this is Jim Begley. Well, thank you very much, Mr. Drury, and hello to everyone. And the mood is boisterous. It is a perfect ambience for the central characters who are ready now to perform. It is a true heavyweight clash. Well, I wouldn't just look at this being another friendly, Peter. Is that your own experience? Yeah, if the opposition played like they meant business, we were obliged to return the favour. I don't think there's much difference here. So straight into the action. Upamecano gets it clear. It's a decent chance to counter-attack. That looks a good ball through. Mbappe! And he's done it! What a super start! A total shocker for the opponents. Talk about how to wrestle control. That's how you do it. Well, Peter, they're trying to claim offside here, but this stinks of desperation to me. They know they've got it wrong. I doubt very much that this was in the script. Shapes distance! Có sự không cậu? Oh, he's been caught napping. And he's in on goal. Thuram receives it in a good position here. Mbappe. Well seen, saw that coming. That's great positioning, so good for him. Oh, nice one too, very nice. Nice sequence of passes this. Looking to pass their way up the pitch. And here's Thuram, over to the right flank. That's very neat. There's a beautiful simplicity about this contest. Willing running on one side, dogged defence on the other. I'm struggling to work out whether that was brave or a bit stupid. Maybe both, actually. Well, he's not happy with that challenge, but the referee has let it go. And that interception was most necessary. That was well played, well stopped. And that's been intercepted. He read that really well and stopped it. Now it's Mbappe. Now it's Thuram. Now that looks a decent ball. Great ball, and he's in here. France really can't go chasing this game too soon. Any rash decisions now could see them lose it. Can he get it through? Dembele going after that. Challenge just a bit on the firm side. Spread to the right. And he's quick to return it. Some intricate passing, looking to progress the ball. Doué. Played out wide. The pass isn't the best. Hernandez. He's had a fair tumble under that challenge. Chouameni. And it's Doué. Now it's Mbappe. Doué. Thuram. And once more he proves rigid and robust. And this is Rabiot.
They've got to be quick moving this forward. Chouameni distributes tidily. Might want to be careful there. Oh, good read. That's great positioning. So good from him. Oh, nice one too. Very nice. Olise. Mbappe. Rabiot. France certainly could do with a positive spell for the remainder of this half, just to set the tone for what's to come. And it's Doué. Gives it back. This is a promising build-up. He's in a good position here. Hernandez. Conte. Now it's Mbappe. Now it's Thuram. That is good alertness. Olise. Well seen. Saw that coming. That was well played, well stopped. And it's Doué. Now there's a fine ball. He's onside. Koundé defending his corner stubbornly. Stood up very well to his man. And he's going to have his name taken. Chouameni. Oh, good-looking ball. Conte. Lovely pass, but can he get there? He's picked his way through. Oh, shooting chance! It's in! A two-goal lead, and that is all they have time for. Well, I don't think most of us were expecting a second, Peter. It's become pretty much the ideal half. That certainly seems to be the case. Well, both half-time team talks will undergo change now. One will be solid, the other needs to be pretty inspiring. Well, that is the first half done, and we are ready for what follows in the second. And hostilities have resumed at the start of the second half. Well, I think they have to be positive despite the scoreline. The one thing they don't want to do, Peter, is give away an early goal. But they can't afford to get too cagey either. So attack with real devilment, go for that goal and see if they can unsettle them. Played out towards the right wing. Doué. Dembele in acres of space out wide. And the goalkeeper's got a good palm to that. Koundé. Now Mbappe. Doué. Now it's Thuram. Conte. That is Conte. He's got away. Mbappe. Now it's Olise. Oh, that's fabulous. Olise moves just a little bit too strong. Oh, the defence just about came out on top, but they were certainly tested. Now it's Thuram. Pinches it off. Well, the moans and groans from the stands now are very audible. Conte. Look, they've had their chance to regroup and rethink. Now they've got to stir a revival. Passes coming off in quick succession here. Koundé gets a foot in here. Mbappe. So Jim, is that the manager telling the forwards that they must stay forward for now? Well, I think he just is concentrating on the shape here, and he wants them to press as high as they can and get in the right position to do that collectively. And that's been intercepted. He read that really well and stopped it. Rabiot. That's a good ball out wide. Chouameni couldn't squeeze it through. Rabiot. Oh, quality clearly deserted him at the crucial moment. Yeah, he just didn't seem to put enough on the task, Peter, did he? Now it's Doué. Well, it didn't look good for a while, but that was brave defending, and they got away with it.
simply brilliant. And the shot! Này. And that's a Trời, cái lồn đi này để mẹ làm lộn vậy ta. I mean, he did the give and go, but that's just a lovely return ball. The way to Còn keep không it bắt in đâu á, the để net. đi mày. Lộn. Về hả? Tài quyền hết nha. Thôi anh em ơi. The two coaches are signalling changes here, both at the same Không có tính time. đèn không tính đánh đâu à, tính qua tính số là Now, well, what a difference the goal makes. Now all of a sudden seems to believe he's back. Kunde for Olise. Này Trung ơi. Oh, he's found support out wide. Oh, lovely feeding is such a good move. Này. Yeah, that looks like a foul. Referee's given a free Đây là kick. thôi. Để mình thắng ha. So he's plotting something before playing it in. And it's Kunde. Ở tụi này. Now then, the ball's come loose. Ủa. Rabiot touches it back. Ở ngoài bên mình hả? Space here. Chouameni showed plenty of zest in getting to the ball. À, nãy vào cái bộ. Lên. Anh mình. Này có Hoàng ơi. Lên. Em là lộn tay nãy. Nhớ đi bạn kia. Hoàng đâu khổ. Being given no time to dwell on the ball here. They've got to be careful. Tại Hoàng ngồi lộn tay. Lộn Hoàng. Snuff out the threat now. Hoàng ngồi lộn tay đó. Chị đã muốn rồi. Cố lên Trung ơi. Một thắng Trung ơi. Chucky. Passing his crisp shot. Look at this. In he goes again. Oh, good finish. And surely that clinches it. There really is no way back now. His position was perfect, the invitation was there for him, and his response absolutely clinical. Yeah, keeping... Oh, he's been caught on, takes a shot! Goal! And that really is so impressive. Yeah, and having the thrust to get there is one thing, having the composure to score is another. France cut their deficit and look raring to go again. Well, I think they have every chance of levelling this now, Peter, but they've got to stay calm and not go completely gung-ho. And here's Mateta. Oh, that is a good finish! Trời ơi, dở rồi. Well, now it's a race. What has happened here? France clearly have been instructed to kill this off. Offence is the best form of defence. Now it's Akliouche. No, he's not played the ball, that's a foul. Well, that looks like a final warning, still no card. Short changes it with that pass. I think we're about to see a frenetic finish. No half measures from here. Oh, that's well spotted. Cherki. Akliouche. And here's the chance to counter. Cherki. Now it's Mbappe. Gets a good foot in there. Akliouche. Chê. Digne. Knocks it into space. And he's picked it up out wide. Ở những người kìa. Oh, it's Dembele. Now looking to orchestrate a counter. Oh, well played, well sorted out. And the referee Rồi ăn các bạn ơi, đừng giải thua thêm nha, đang người hết. Well, that was intense, an enjoyable contest that either could easily have won, ultimately decided by just the odd goal. Này. What do you take away from it all, Jim? France lost their way after falling behind early. Their concentration is weakened and their character, and that's cause for address.
Many thanks to Jim, and with that, it is a very good night to you. Please join me in wishing a happy wedding anniversary for one of our club members. Giữ lại là có chỗ làm thôi, tôi nghĩ là đỡ ăn cỏ lắm, nó vừa rồi nó cái liền luôn á. Gì rồi? Giữ qua. Có lần tôi bay có lần một cái nữa. Hai bảy tháng ha. Hay là ngày mai có lên mẹ chú ơi. Cái lột chỉ cầm mặt về luôn. Nói gì đâu rồi. Một đều, hai trận, mới hai trận à? Trận đi. Well, what a sight this is. A beautiful evening and the promise of a match that will really get the juices flowing. This is Peter Drury, and next to me providing insights Jim Begley. Well, thank you very much, Mr. Drury, and thank you to everyone. Well, the pre-match build-up has been fantastic. Now, the game itself.
Well, this is the perfect game for all parties, not least the neutrals who've just come to enjoy it. Well, it certainly doesn't feel like a friendly to me, Peter. The atmosphere, absolutely that of a Premier contest. Yeah, and this crowd are demanding the most from their players, and it looks like they might get what they came for. So we're very much on the way now. France are a team that's fond of the low block. They sure defend in numbers. Yeah, the whole point being to go back to front as quickly as possible, Peter. Of course, once the ball is ball. Yeah, ball's over the top, long diagonals, that's the plan. Hernandez. Oh, that is a nice touch. Mbappe. Oh, he's been caught napping. Shot! Lột má đi với banh nè. Thắng do. Well, what a statement of intent. Who better to be the one to have the first say? A cracking opening to this game. Complete awareness. He understood what was needed and he executed it smoothly. That's shocking. The ease with which he was able to get into the space, and the player of his quality was highly unlikely to miss that. I doubt very much that this was in the script. Rudiger. And Cucurella. Conte. Well seen. Saw that coming. That's great positioning. So good from him. It is a fair distance from goal. I'm not sure if he'll have a go. Thuram. That's offside. Yes, it is. Rudiger. Chouameni, passes coming off in quick succession here. And that's clear cut, it's a free kick. Now the ref's been lenient here, I doubt he'll get too many more chances. Bernardo Silva, and it's Alexander-Arnold. And that interception was most necessary. That was well played, well stopped. Oh, it's Dembele. Can he get on the end of this? Oh, he's enjoyed that. He evidently loves the contest. They get a throw in. Hernandez. Knocks it into space. Delivered low. Deftly away. And he's only too happy to take that back. Madrid really can't go chasing this game too soon. Any rash decisions now could see them lose it. Doué. Vinicius Junior. Space for him to turn and look. Oh, that's nice. And it's Doué. Played back. Just too much pressure. Had to go that way. Oh no, no circumventing this opponent. Cái này như cảnh báo à, nó chù à. Khó là mình tính đồ đá này lắm. Em bị kỵ anh bồ. Giờ kỵ hết rồi, giờ ăn kỵ cái lồn má, đánh cái lồn mà đụng mà. Dembele plays it short. Madrid have the chance to go the other way. Half an hour played now. And it's Chouameni. And he's going to be disappointed with that. Bernardo Silva.
So what can they make of this? That's been slipped through. He's shifting through the gears here. Bernardo Silva showing good feet. Camavinga shoots to shoot. Oh, he's given them plenty, but no. I think that was probably what the opposition wanted him to do, Peter. They're not going to be overly worried if he's shooting from that sort of distance. Okay, being behind at the break isn't ideal, but there's plenty of time to reply. Hernandez. And it's Chouameni. Some really good ball movement. Passing is crisp and sharp. Bellingham. It's Bernardo Silva. Bellingham. And it's Dembele. Chouameni. Oh, it's Dembele. He's a sharp little ball here. Camavinga. Challenge just a bit on the firm side. This is a promising build-up. Aimed beyond. He's having a shot! Caught offside that time. Eder Militao. And it's Alexander-Arnold. We are into overtime. Oh, good read. He read that really well and stopped it. Chouameni. Out again for a throw-in. Oh, good steal. He just read it. Reached half-time. A very combative, competitive half. Just the one decisive moment. It's been compelling stuff. Madrid currently behind by... Tay đá đéo có đường câu luôn rồi. Đã thua luôn. Let's not beat about the bush, Peter. It's been fairly flat, and the support have had little to cheer about. So an awful lot of questions have got to be asked, and the answers need to be found in a hurry. So that's it for the first half, and everyone takes a well-earned rest. And if you have just joined us, well, we've just begun the second period here. Well, I think in these circumstances, it's all about how to adjust the balance. There's the shot! Oh, it's hit the post! Bernardo Silva. Cucurella. It's Bernardo Silva. Alexander-Arnold. Vinicius Junior. And it's Bellingham. It's Bernardo Silva. Vinicius Junior. And it's Chouameni. Well, Peter, just see here how a lot of the attacking players aren't dropping back. Irrepressible! That is a gem! An absolute gem! They have trapped themselves an equaliser. Well, I always thought they had it in them, Peter. They upped the quality as needed, and once they got going, they were awfully hard to stop. Well, Peter, they're trying to claim offside here, but this stinks of desperation to me. They know they've got it wrong. We're looking at a different game. Real chance! Chouameni clears. Se va a producir un cambio de jugadores. El dorsal 5 será reemplazado por... And that's been intercepted. That's great positioning. So good from him. Cherki. Madrid perhaps wondering what the best plan is for their next substitution. Hẹn thôi. Còn chung á.
And that interception was most necessary. That was well played, well stopped. Madrid do have a chance to counter here. Back to the keeper it goes. Mignon punts it upfield. Koundé looking to pass their way up the pitch. Brahim Diaz powering forward here. Mbappe is being harried and hassled. Oh, he's having a goal! It's bounced back off the post. And he can thump it away. Hernandez played out towards the right wing. He is through here. There's a beautiful simplicity about this contest. Willing running on one side, dogged defence on the other. Now it's Brahim Diaz. Nicely weighted ball. Can he get it through? He's found the way through. Now can he find the finish? And that's played in low. Thằng lòn gu này ơi, anh gì đéo Oh, chợp. he's got caught on it here. France clearly are pushing for the win here, Peter. It's making for a very frantic end to this game. No messing about, just bludgeoned away. Passing nice and neat. Mbappe. Well, the run has been sold a little bit short there. France clearly should have gone for the easier pass. Now they'll have to quickly regroup. Now, what about a counter-attack? It's played through for him. Brahim Diaz. Oh, played through for the wide man. Lovely bit of skill. Oh, the defence just about came out on top, but they were so tested. The pass has gone astray. And here's Vinicius Junior. Well, that might be that, Peter. Maybe both sides just going to have to settle. Dữ vậy trời, vậy là đây uống má. And the referee has shown him Bắt a gì yellow vô trời. card. Phát góc rồi chứ mình. Bài uống cần mà. Con. Se va a producir un cambio de jugadores. El dorsal 2. So changes afoot here, and from both sides. Goulet. Oh, good read. He read that really well and stopped it. Look, there has to be more urgency here. The ball has to get to the other end much faster. And here's Olise. Chouameni. Mateta. Chance for a shot! He lifts the roof! A game of margins! A game of thrills! Hay Trung ơi! Might just do it! Well, I don't want to be overly harsh on the defensive side of things here, Peter, but the build-up was so slick and executed with such quality. It's that bit too difficult for them. Ăn luôn nha. The end. Well, that turned out to be quite a game. Both sides committed, determined, driven. And whilst you might argue to the contrary, perhaps a fair result on the balance of things. Your reflections then, Jim? They just didn't seem to have a plan, having been forced into chase mode so early, Peter. The players seem to lose their collective heads, and once you do that, it's a challenge. That's where we have to end it. Thì có FIFA đó thì sẽ biết tập.
tết đủ má tổng tỷ số này đúng không thuộc được anh bốn đúng solo đủ hảo à. Cái là còn mấy kia mấy chiếc cáo đó luật cho Thái Lan là có này đủ có người ta 4 trái đã còn làm được mà. Mà đẹp chứ bộ rồi ông đó chuyên nghiệp chứ xem tết thì đâu không cái này nó vô cái thứ hai đó thì kia tiếng ngoài mình đắt kéo lại mà bữa đó cái chơi Welcome to those who have joined us all here on a beautiful, clear evening. The conditions contributing to a fantastic atmosphere in the stands. This really is the place to be. đúng rồi thật. Well, I'm Peter Đúng rồi, kêu là cầu thủ Việt Nam ghi bàn nhưng mà nếu không có mấy cái thu hút thì làm sao ghi bàn. Cheers, Peter. It's a privilege to be here. It really is. Nhận xét của một người xem đá chung chúng Colour ta. and passion just oozing from the stands here. These fans love their football, and we're about to be dished up a feast of it. Well, there are plenty looking forward to seeing this, a capacity crowd here. It'll be interesting to see how these teams will go about things in the knowledge that there's nothing riding on it. Yeah, maybe there is some scope for experimentation. Yeah, I suppose something different to the norm, that would be an interesting prospect. It could get combustible. Ăn cơm không? Có. Ăn cơm không? Cái đó mới đi. Pin rồi. Hai cái này. Thì đúng rồi, đang còn nói. Tay một tay. Bây giờ xem đâu mà bây giờ xem bé thôi là ngoài Cá này. khi thôi là biết đó. Chưa? Khỏe à. Có bao giờ chửi bắt mình đủ má. Con đã như vậy thôi. Jim, you've played in games of this nature. Who can make the difference? Well, Peter, I would think that this fella Valverde's role is going to be so key here. He'll be tasked with pretty much doing everything from covering the back line to winning the ball back, triggering counter-attacks, providing outlets, pressing, as well as being a goal threat. In other words, pretty much everything. Yeah, I'd have picked him too. No doubt the fans feel much the same way. That's a little off target. Conte. Now, can they get him away? That has been slung wide. Looking to play him in. Oh, that's a fine interception. Well, that pass isn't the best. And it's 2-A. Nothing much to report on so far. Each side waiting to make their first move. Camavinga. Oh, this is a great real chance. Oh, it's fallen loose here. He's delivered all right. And he's only too grateful to capitalise on the keeper's misfortune. That's smart play from him, actually, Peter. That goal was all about positioning. He knew instinctively where to be should the keeper have gotten a little jittery. France finding themselves unexpectedly behind. Now it's Vinicius Junior. Doué gets a foot in here. Thuram. Thuram. Great vision. Oh, good ball. And the finish! Oh, the ball's run. Oh, he's been caught on it here. Doué! It's run loose. Who's going to get there? The assistant referee has his flag raised for offside. Chỉ tụi nhà này có á. Conte has ended up in no man's land. Now it's Vinicius Junior. Short changes in the pass. Well, the ball's run. Oh, he's been caught on it here. Thuram. Thuram. Great vision. Oh, the ball's run. Oh, he's been caught on it here. Doué! It's run loose. Who's going to get there? The assistant referee has his flag raised for offside. Conte has ended up in no man's land. Now it's Vinicius Junior. Short changes in the pass.
Hay Trung ơi. Two sides separated by the game's only breakthrough moment to this point, and the score is 1-0. Valverde. He's had it taken off him. May3, he's given away a free kick. Well, that looks like a final warning, still no card. Valverde. It's Vinicius Junior. Oh, good read. He read that really well and stopped it. Conte. Mai nhận một trận thắng nha. Now this could be a chance. Kante cuts a frustrated figure right now. He just cannot get away. He needs a minder, and one of his teammates should be picking up on that, and quickly. Oh, great defending. That needed doing. France with their first. Dembele with the short one. Dembele. Ball's gone out of play. Just less than 15 minutes till half time. And it's Doué. Oh, lovely bit of skill. Doué! Vinicius Junior. Doué. Dembele finding himself in space. Em bạn ơi, cố lên bạn Nicked ơi. it back promptly. Cố lên Trường ơi. This might spell danger. Ơi, sao? Koundé kept aware, and it is reclaimed easily. Looking for options for movement. That's been cut out, well played. Valverde gets across and deals with it. He's free, he has got space. Aimed beyond the defence. And that's gone all the way through to the keeper. Now it's Vinicius Junior. Camavinga. Well, we've seen that early. Used a certain sixth sense. Rudiger. Spread it left. Doué. Now Mbappe. Now it's Mbappe. Doué. Driving through the middle. Chance! Loose ball now, there's a chase on to retrieve it. Camavinga. Now it's Vinicius Junior. And that's been intercepted. That's great positioning, so good from him. Hay quá Trường ơi. And the whistle goes for half-time. So a steady, solid and more than satisfactory first half. They've got the lead and that gives them something to build on after the break. Chia. Madrid Cùng chia. at half-time with a 1-0 lead. There's plenty of positives to take despite the lead being so small, Peter. I think playing well, good energy, a little more composure up front perhaps, that's not too much to ask. Madrid have made the crucial breakthrough and they're looking pretty satisfied at the break. And we are back on the way. Well, if you're ahead, it's a good time to start moving the ball quicker, Peter. Entice your opponents out, see if you can open them up a bit more. Oh, what has happened here? Mbappe! That's put paid to the danger. Doué. And it's Dembele. Passing is crisp and sharp. Can he get on the end of this? Well, he's going to be disappointed with that. That pass has been well intercepted. Not the most convincing of passes. Camavinga.
Well, Peter, just see here how a lot of the attacking players aren't dropping back anymore. And that means just one thing, I suppose. Yeah, they just simply want to engage the counter-attack. Dembele just eases him off the ball. Mbappe is being harried and hassled. Yeah, and they've got to be careful, Peter, that they don't allow their attempt to snuff out the threat now to turn into a discipline. Mbappe, good challenge, excellent challenge. Now it's Mbappe. 60 minutes play. So Jim, what are you thinking? Well, while the temptation is always there, Peter, I think Vài it đáng would dữ be nha trời ơi. wise of them to try settle for what they've got. Well, it's definitely the right attitude and application, Peter. They've got to keep pushing. There is an irresistible, irrepressible look about them here. They just need to sort out their end product, and quickly. Se va a producir un cambio de jugadores. El Hay cơ ơi. The two coaches are signalling changes here, both at the same time. El dorsal 8 serán sustituidos por el dorsal Under an 25. awful lot of pressure. El dorsal 20. Madrid perhaps wondering what the best time is for their next substitution. Trời ơi, biết tóc dữ vậy anh Cường, má gì anh Cường? And he's going to have his name Chơi em taken. anh chửi đó. Konate. And it's Hernandez. Oh, that's delightful. He steps in, and that's the end of that. Bellingham. Trời. Konate. There's the crossfield ball. Now he's off and running. Cucurella kept his eye on it, and he's there. Chouameni. That's destined for the flank. Dạ. Kỳ vậy? Đó bạn ơi, có gì cần này bạn. Se va a producir un cambio de jugadores. El dorsal 5. Cherki Reemplazado por el and dorsal Konate. Hernandez. Hernandez getting forward. He's looking unstoppable. And that's a good intervention. Yeah, he's fouled him there. Oh, he's taken it. It's a good spell of possession, this. Oh, super ball. And a chance! Now, who's going to be first to this? Oh, he's been caught napping. All he needs to do is to place this between the goalposts and basically let them attack it. Mbappe plays it short. Threads one in. Đâu, có mùi chảy xuống đâu. Offside. Đâu. Well, there's plenty to like about this approach. Get your head down, keep battling away, and eventually things might change for you. Đừng báo. Trời ơi. Kula. Cherki. This is the time you need that pace. Bernardo Silva. He's a sharp little ball here. Expertly cut out, really nicely done. And that is well clear. And it's Rabiot. Rabiot. Nicely weighted ball. Hernandez has it in a wide position. And this is Rabiot.
Looking for the run. And the shot! And again, Ôi, đừng nói xuống, he's không bắn chưa. elastic best. Another Không cracking sáu nha bạn ơi, for tốt rồi keeping kia không his chỉ mốt trường ơi, làm hậu vệ rồi kia The cho message bạn is simple. Defend không this trường with hợp. your Cái lives. cái gọi là giá là Cherky goes short. Rabiot. I thought it was going to happen then. How many more chances can they realistically expect now? There's a beautiful simplicity about this contest. Willing running on one side, dogged defence on the other. nói trên trái luôn nha Cường làm bài á. Trời ơi. Đối chung ơi. Goulet. Trời ơi. And that interception was most necessary. That was well played, well stopped. And the number on the board is 3. And he is dashing away. Bắn cái dở thì chúng ta. Oh, relief at last, the final whistle. Well, that was tense. Boy, that was tense. The two sides separated by the game's only goal. Well, what are your thoughts on today's game there, Jim? Well, I'm sure this wasn't in the game plan, the idea of defending a 1-0 lead, Peter, from before the break. But I suppose they were never really in danger, so there was no need to disengage the handbrake in the end. Thanks to Jim, and with that, it is a very good night to you. Para sus desplazamientos hacia y desde el estadio. Đi sớm lại đi này. Mời. Hay quá. Hay quá. Cái chân. Lại cái đầu. Hay quá. Hay. Hay chưa anh? Hay chưa? Má buồn thì nhắc tới chứ. Hả? Đi mà lấy. Bây giờ lên cái xếp này nè. Lên sao? Bây giờ lên số mát cái xếp này nè. Được cho lên không? Gì trời, Em anh là đủ mấy cho lên số mát thì kỳ giờ lấy ba này kỳ gì ta? lên đi. Lên đừng tiết lộ cho người ta là xét đầu như thế nào hết, đó cho hấp dẫn. Không, Dạ để người ta biết chứ. ý là Không tiết lộ anh cũng không muốn được gì đâu, tại nằm tim anh không à. Anh yên tâm đi. Nằm tim em đâu mà anh muốn được. Không, nhìn cái kèo này ai cũng bắt trường cường tường. Ôi, làm gì có đồng bạn nào mà lọt có bên anh đâu rồi. Đúng không? Chỉ có em bú thôi. Nếu mà có rồi em bú rồi chứ. Anh chịu khó lắm. đồng đội mạnh nhất. Cái này đổ một bên. Cái này nhờ chung với Hoàng ấy. Má bù hai cái đầu. Nó xếp chết. Một má có lửa. Ai sao anh? Có lửa ai giờ cột á, cái lửa đó cho nó bật á, nó đứt vô một hơi là được. Lấy lửa đi yêu. Sáng sớm mất lửa hay lửa cái hôm à. Không có hả bạn ấy sẵn rồi lấy lửa mình hôm qua đó lại rồi anh ơi xếp một team 2 xếp một team 2 mới công bố 3-1.
trên đó luôn hả? Cái cậu. Nó ở trên đó luôn hả? Đúng rồi. Trong đang ở rồi ấy hỏi em có chia lại mình không có chia lại mình hỏi thôi. Không, hồi nãy giờ mình không có chia vậy đó, mình không đụng tới. Hỏi thôi. Không phải phải nó lại chứ nếu mà Thì nó không biết đó, anh em tự sắp xếp. nó lại đó. Má mình đã suốt đời không ăn được nữa. Anh ngoan. Cần bỏ cái lái máy lại tới được chứ. Hay. Tùy người ta sabo Thì cơ. Thì lên được. Không bao giờ ăn được. phải luôn. Đó, không bao giờ ăn được thấy không? Thôi. Kỵ. Yeah. Không mà cũng tim thì cũng cân cái bộ tại vì sao thua trường là tại vì không độ Trường đá đúng một lần là bên chết để ăn. Con đá không mọi người? Chơi gì? về Ủa đâu, trượt máy lại vô xét nữa mà. không thì không Ủa là sao mới về hả? 50 là Đâu, hai team này mà không vô cái team của trường Cường với Cường. Đâu có vô đâu. rồi Thế sao em hết thức thì mà đúng hết ký rồi. Thì giờ tao gỡ thì tao gỡ thôi chứ giờ sao? Bây giờ thôi đó thì thôi chịu. Thấy không? Giờ mình không đá đâu được. Đúng không? Buộc đá. Tại vì đã vui nữa không? Có được cái mã của nó. Nó luôn rồi. Không ai cầm đá đi. thì mọi người cũng tập Thôi đâu chơi vui rồi. Nhưng mà nếu hai người khác vô là phải chia lại à. Đúng không? Hai người vô là phải hợp lý cái kèo mới đá được chứ đâu có ý nói gì á. giờ là xanh chín đi xanh không cạn mạnh xanh lại luôn rồi không chưa đủ Má người nóng hỏi không mà rõ ràng nếu nhìn cái team là team mình yếu hơn đúng không? Yếu hơn nhìn nữa không? Á đụng bịch đấy chứ. Trời đủ má tới này luôn rồi. mà ướt đẹp quá có cái vé không vậy Nó không vậy không? Nhìn chẳng còn ở đây trong đây có nè Đủ không? nhiều rửa tay không đi rửa tay sọ không đi vậy Ý là để lao. không sọ quá trời thì ra các bạn từ sáu không phải em không em không học cái chạy không đúng quá không phải hỏi xây sạc đâu rồi trời các bạn.
Tưởng tượng cái kem thầy của ta kem cái cứ cái được không? Thế rồi quá. Cái đâu mà Má hiểu không? Má cái chính má. không giỡn á. Làm gì? Đó mà còn khói. Trời, Chậm quá nha. cười cười kìa, cười cái sợ sao? Có cho thì ủa má bạn không ơi rồi. Ba cái đó. Tôi ba tuần. Ông ba là sao tuần hoàng, nào phải hậu hoàng. Nếu ấy luôn má. Ủa má nó kìa nó cứ đó xíu luôn. Nào cũng ta đấy. Thì ra đúng rồi, nó đó. Đó cái lồng má biết mấy cái ben luôn mà. 45 mét trái, rồi 27 mét trái. Lúc mà 27 là Đây chị vô là đảo tiếp đúng không? Đi bán là cái nó cả là vậy xíu lắm. Là để cho con phải rồi. học em có cái gì nổi. Ủa vô đi, vô. Chơi em bảo gì đã tự kiếm hai bài Trời không có biết là tùy cái đó phải tùy
dừng xe lại để coi những cái hộp đó rồi nó chỉ là hỏi mình đúng đó 6-3 mình không có là đủ mà 6-3 mình không chặt gì nổi chết đúng không đầu chưa con 3 đó là 6 đây 6-3 nó sẽ là 1 nha cái này mình thấy cái bụng quá là chất nào thì nó được cái dưới đấy thôi mình gọi ở đây không nóng lắm tôi xem chính xác là cái chi phí bằng cái đó là cái bằng tiền sống dài rồi bị bệnh hay từ đó cho số như này không dễ bệnh rồi cái bệnh mấy gia đình phải dễ em là trên là hai lý đẹp lắm dài rồi chơi nổi với anh đủ quá thấy kéo đầu ra mà bắn hoài đúng không không ra bắn cái hơi không để bắn cái hơi không để có nước không thứ ba sau đó rồi rớt cái tôm nó ra rồi đánh một trận bạn hay sao mà gì là tới bạn hay sao bây giờ giờ thấy người ta em không có đánh con giờ nó vô xe mà rồi vậy cũng giống một người là mấy bạn em rồi má gì sao ông nói nói chung là nó không vậy nhá kiểu là thơm cho cái khổ nợ thôi có gì nha chỉ là nó làm sai cái nguyên tắc là anh chế hiệu thôi còn anh luôn cái mặt rồi nó thật ủa tại sao thì có người biết xem lại gì nó không biết sao từ sao đó nếu mà nó xấu cho xã hội sao nó nhận nhận cái đâu là em hay nó gồm dân mà không nhiều gì bà má đem lên không chơi được sao bà cầu cái đầu uống rồi tôi lịch sinh thái cái con này gần hàng có nguyên cái tôi dân như vậy đó kiểu như người Tây đó người Tây này cha chơi cái cầu kỹ rồi sẽ đặt rồi vui mà em phải gọi bây giờ tay không ai không gọi mà ý là giờ thì rồi đấy nữa bây giờ quá trời xưa đụng phá cái gà mà xuyên vàng gia đình không phải là cái hũ đó đất sét á đất sét ăn 98 cái trường mà còn cái khẩu phần thì mấy đó có đắt gì
sớm về ngày là năm cái gái quay gái quay vệ sinh quay gì nó bay tính nói chắc tính này không nhóm bán mấy cái đồ cái quay cái này còn cái ấy mà ba dùng bờ đấy đó dùng không làm gì anh nó làm gì vậy ủa sao biết hay ạ má hay xịn chứ còn bên này nó mất hay ạ trời ơi cái lồn má thì gửi cái cần cái thử trang có chém giờ con mà thôi nó là con ta nhận có chụp được con mà đây đây hơn bất là không về được đó hay nghĩ cái sinh này bên đây dịch cái biển bán nha có mình sáng lâu rồi cái clip này lâu rồi giờ thấy mà cái là clip này mới cái gục cái tóc để này của nó biết mình có thể biết đề xuất hay không đúng không ý là mình ví dụ mình không có cách nói gì đó là vậy cái đó anh đó không xem không mình lỡ bấm vô cái đầu cái rồi nó không muốn có lấy vợ kia hỏi lại cái điểm cái vợ mấy cái điểm mà cái con gái đa số cái này nó có nét thì chắc mà cái da nó xấu thì nó chăm sóc da đây rồi thôi rồi điểm con ba vô xịn con ba làm thấy con ba đó con ba con sống không con cá nữa thì kiếm đứa này ba đó chỉ còn đâu rồi ba đâu con đá không đó con bi sao cái đâu ngồi xuống sừng lại cái keo không anh vô đây thì là em không biết đâu đá tiền đá thì ba thì 4 giờ về không đá tiền đấy rồi đi sau em vô cái gì vậy cái em cái tiếng qua đồ mấy set không set thì không có ai set nhưng mà đã gì có kèo ra ngoài nó còn đi đá cái gì nó hoài không chuyện thôi thì sao đá ngoài nó thẳng kia phải nói chuyện như là đi vào một chơi gì đâu thấy là đá thêm hay là đá nó chưa thấy gì hết có chưa cái là ăn cơm trong chưa cơm xong nữa mà không thấy ai thôi rồi vô đó lẹ đi đầu quá rồi ba thôi
Nó bèo ba em bỏ chưa kịp cởi đồng là thua rồi. Nó thua sắp hỏi rồi. Thì hôm qua nghe Ra đá là bình giờ là bình thường anh. Không. Đá hay thì bất thường. cái pha rồi lên Nhớ. Tại nhớ cái đợt trước có chỉ là cái đợt trước đó SEA Games hay là đó không có sau tổng ra Italia ủa mạnh quá học tiền bên đây đúng không? Đúng rồi. Ngay sau cái biển sợ. Thì mỗi lần cái tính của cái bút rồi. Anh trước ba anh chưa đâu. Sao như thế nào nó đánh bì trứng cái bì này ba bằng thì ba bằng thì cũng là tủ đâu cho nhé đó đưa cho tôi đó đó mấy có đá rồi đó có chị bác sĩ Dương cho nội rồi đó tìm đi sao đâu bác sĩ Dương qua mấy năm nè bác sĩ Dương bác sĩ Dương đấy tính phải đi mà cái đá cái tí ra đi giỏi chứ thì bán tới đây bác sĩ không cho tiền trả cái không có chứ về ba mới bị cắn xương rồi về ba giờ hỏi tiền có đã không đó chứ vô anh lại gấp nào vô anh gọi Cường trước nữa anh Cường hay sao đúng rồi ok anh thuốc đâu đây đấy mình đi quạt để có gặp anh Trung nữa khó tới đâu rồi đi cái loại bác sĩ Dương cái nó cái nhẹ hả chuyển tay giờ để chuyển tay chưa gì đâu để cầm cái là lan em chỉ là mẹ sẽ định thôi đó em thử đổ cho ông 10 triệu rưỡi thôi Oh, what a sight this is, a beautiful evening, and the promise of a match that will really get the juices flowing. I'm Peter Drury, and here with me in the commentary box, Jim Begley. And thanks, Peter, it's great to be with you.
Expectations and decibels both rising fast here. Things are heating up and we'll be getting underway very soon. It is a true heavyweight clash. Well, it's goal! Well, there's leadership for you. That's what the armband means for him, setting the perfect example, the perfect tone. Tremendous. Thuram really played that return ball to perfection there, Peter. He knew the exchange was on and he put it on a plate for his teammate. That was just gorgeous. Madrid finding themselves unexpectedly behind. Tries to pass it through. Hernandez. Chouameni. Koundé. And it's Dembele. Chouameni. Chết mẹ rồi, sao tôi chuyển tay không? Now it's Mbappe. Không hiểu. That's a good ball. Ý hồi nãy để bóng vô tự nhiên đẩy vai kìa, có giờ thì đó. Quite incredible spell. They are flying. The invitation and it was Vô đẩy vai nè, có giờ nó kéo hiểu luôn á. Again, that's terrific movement, Peter, and an even better pass. It's beautifully played. Thì tên mới đá mới xong mà. Nè level 1 nè, có giờ truyền ra 1 đâu. Sao tự nhiên nó nhảy về cái cũ đó. Trời, ai đâu có đụng giờ đâu, để ai đâu đụng vô cái này đâu. Em bác sĩ không? Em không? Anh ơi sao? Bên phải người ta đang em vô cái phải người ta Infuriating in a two-goal lead. This is wonderful front-footed football. The manager will be absolutely thrilled to see his team clicking in every department. Madrid are already two behind. Awful start. Now, what about a counter-attack? Can he get it through? He's in plenty of space here. That's the keeper's ball. Chouameni promptly onto that, and that is that. Mbappe. And here's Thuram. Rudiger defending his corner stubbornly, stood up very well to his man. Valverde. And it's Camavinga. Well seen, saw that coming. That's great positioning, so good from him. Now, can they get him away? Valverde! It's a goal! Right back in the game! Simplicity itself. Yeah, keeping calm and taking a touch like that when it's all going on around you isn't always that easy, but he made it look like Madonna. Finishing it off was quite simple. Madrid cut their deficits and look raring to go again. Well, there's a real sense that the momentum is shifting here, Peter, and the crowd are reacting to that now. And here's Valverde. Now it's Vinicius Junior. Goes for a shot! And he's really put himself on the line here. Madrid with the corner, they're first. Lovely feet. And he's managed to get free. Oh, good take in a good area. Valverde is onto this. Oh, he's been caught napping. Good. Looking for a movement. Tries a shot. They have Đi đâu rồi nha, em từng thôi.
Well, I always thought they had it in them, Peter. They upped the quality as needed, and once they got going, they were awfully hard to stop. So smooth. A signature finish. Well, we could be a little critical of that defence then, but the timing was pretty much perfect. It's turning into quite a gem, this. Well, their manager seems to have them always thinking about the next goal. When's the next goal coming? They're such an entertaining watch. And he cuts out the supply. Doué. Koundé. Chouameni. And that interception was most necessary. That was well stopped. That pass is somewhat less than ideal. France clearly should have gone for the easier pass. Now they'll have to quickly regroup. It's the sort of situation they'll want to capitalise on now. And here's Vinicius Junior. Oh, sweet feet. Well, the defence proved infallible then. That won't be the last they'll see. Now it's Vinicius Junior. Valverde gets it out wide and in space. Oh, that's a fine interception. Dembele. For Conte. Oh, good read. He read it really well and stopped it. And the whistle goes for half-time. Madrid are finally getting a lead in the game. It's been absolutely breathless stuff so far. So we reached the halfway point. I think it shows you the danger of not killing off the game when you've got the opportunity. It might be level on paper, Peter, but we know who has the momentum now to go on and win this. So really enthralling 45 minutes, beautifully poised for the 45 to follow. The score at half-time, 2-2. Back on the way then. Hernandez picks it up now. Now it's Mbappe. A lot of space here, a real opportunity. That's beautifully weighted. And he's got away from it. There's the shot! And yes, it's there! It was coming! They have their reward! You don't keep those outs. He knew. He just knew. Oh, that's an incredible shot. The dip and the curl he managed to get on it. Impeccable technique, Peter. Absolutely impeccable. Madrid have their lead. Yeah, I always felt this was coming. There was a clear increase in both intensity and tempo. Now all they need is to try and maintain it. Well, Peter, just see here how a lot of the attacking players aren't dropping back anymore. And that means just one thing, I suppose. Yeah, they just simply want to engage the counter-attack. Se va a producir un cambio de jugadores. El dorsal 7, el dorsal 6, el dorsal 8, el dorsal 10 serán sustituidos por el dorsal 21, el dorsal 20, el dorsal 15, el dorsal 11. Chouameni. Madrid are clearly enjoying a very good spell. The flow of momentum is bang in their favour. Olise carries the ball down the right. Olise. That is lovely. And it's Rabiot. Looking to play in a real chance. Brahim Diaz is being harried and hassled. Yeah, and they've got to be careful, Peter, that they don't allow their attempt to snuff out the threat now to turn into indiscipline. Mbappe. Oh, important interception. And it's been hooked away. Rabiot.
giờ vô gọi đi cho tăng lên trái là đó. Chouameni. Well, it's definitely the right attitude and application, Peter. They've got to keep pushing. Well, they're looking a whole lot more urgent now. They just need to sort out their end product, and quickly. And here's Mbappe. Aims beyond the defence. That's good play. And it's Chouameni. Trời ơi, chị cho anh kìa. Chết tao. Well, that looks Đánh lại ra một like cú nào. now it's Goulart. He's a sharp little ball here. Well, it's a key interception. Madrid do have options available on the bench if they want to go that way. It's made its way to him. Dạ, xong chạy lên, chạy nổi đi. Throughout this game, it was quite attritional. Chết anh rồi ơi. Mbappe, he's shifting through the gears here. Alexander-Arnold wrestles him off the ball. Well, the defence just about came out on top, but they were certainly tested. Oh, Red, nice interception. 75 minutes played. The pressing's intense, and it's paid off. Olise. Cherki. Bạn nhỏ đi bạn ơi. Ôi bạn em ơi. Bernardo Bạn Silva. em ơi. Anh Thu đi đá xanh còn em sỏ lên đá. Cuts out the pass. And here's Mateta. Well, there's plenty to like about this approach. Get your head down, keep battling away, and eventually things might change for you. Now it's Brahim Diaz. Picks out chance for a shot. And that's a tiny finish. And surely now the results are beyond doubt. Executing with efficiency, just when they thought they may be in at one end, they end up shipping a goal at the other. And it's all due to wonderful counter-attacking. They hardly had time to even react. And there's only one word to describe that: clinical. Trời ơi, không được không được. He knows what. Oh, he knows it. Ronaldo really wasn't wondering. He hasn't got the trail. It was a very, very decent pass. Má Cường chỉ có tài, chỉ có phát luôn. Trời ơi, Cường đụng phát cơ. Đây gồng quá ơi. Má gặp đang phải lộn con xe tàu à. Cô xét rồi phải không? Trưởng ơi, là trưởng không em ơi, chứ là trưởng. Thằng gì nắm dây. Trưởng dài không, phóng dây. Anh Cường chấp nửa trái, 50. Để thua má. Ôi. Bỏ máy bác sĩ. Bây giờ hơi xịn nữa mà. Má đá mà không còn miếng da. Anh kêu nó phím chi rồi. Ai vậy? Nó cần cái bị gì đâu. Má nghe không? Không lộn làm gì nói như ghét gì vậy? Má đá cần đếm đá phím. Đúng không? Đá cần, đá phím mà mình hay đừng quá đó. Đá. Mà bạn hết phải đổi đi anh, đổi cái là tôi biết lại thôi ra luôn, không bao giờ đó. Còn cái sướng ngon không? Anh kẹo không thích thì cho cái này cái lại, làm ngon lên đó. Em bác sĩ bớt chạy kem đi ha. Ai kem đi thôi, không ai. Má chơi sao không phải đi đâu mình thấy cái luôn. Má tao nghĩ tao bắn trúng mấy ngày mà đủ. Nó mới được cái gì đó.
Qua đám cưới anh này mấy em đến nhớ. 28, 88. Xin xem mà, xin xem. 88 đúng không? Em. Thì em ăn rồi. Để ăn sáng mình nghĩ gì phải không? Ở đây sẽ có ra từ đây ở đây đớn không đây luôn. Rồi cho em thấy đủ má tại mang buôn rồi. Bạn tối hôm nay anh rồi có đi quen lên này cũng nha. Đủ quá rồi chất lửa giấy. Chuyện nó cứ cười hoài rồi. Ba dầm luôn đó. Ba về ngon nãy lên giường rồi đó. Cái nút vuông của anh là gọi rồi, còn cái kia của anh là xây là nãy của anh là xây được hết tròn á. Là hai là xây được hết tròn á. Ơi, cũng được không á? Con lên nhà đi Mai ơi. Giá 10 triệu đồng á. Thế chẳng một kẻ mà nó khoan gì. Có tay xì không ta? Cho mọi người. Để nó cho ta xì đó. Thì đáng cái keo này ha. Nó cắm vô lại vô. Dạ. Ở cái này chắc giữa đây dễ. Ngon không? Sẵn cái điện thoại mà làm cái đồng đó. So welcome one and all to a picturesque evening here, a clear night, all the ingredients for a showcase game the passionate crowd demands. I'm Peter Drury, and providing analysis and expert opinion alongside me will be Jim Bentley. Hi Peter, it's great to be here. Well, the stage is set for a stirring showdown here, the supporters in great voice, and there's a real sense of anticipation in the air. Game on. Well, this is the perfect game for all parties, not least the neutrals who've just come to enjoy it. Well, I wouldn't just look at this being another friendly, Peter. Is that your own experience? Yeah, if the opposition played like they meant business, we were obliged to return the favour. I don't think there's much difference here. So we're very much on the way now. Out towards the flank. Valverde stood his ground strongly. They'll want to make the most of this turnover. Always on course. He's in, must be! Mbappe! There it is! Can you think of a better way to have started this game? Talk about how to stamp your authority on things. You've just seen it. One sweeping move, executed with deadly efficiency. Madrid are such an adept counter-attacking team. They produced something out of nothing there. A few seconds was all it took for them to convert a defensive situation into a goal, and it's very impressive. Madrid are already chasing the game. They didn't envisage that. Challenge just a bit on the firm side. Valverde. And that is expertly dealt with. That's a sharp pass. Now it's Valverde. Threads one in. That is good alertness.
If they want to counter, they could do with more speed. And it's Valverde. That has been cut short. Bellingham. Madrid are a team that's fond of the low block. They sure defend in numbers. Yeah, the whole point being to go back to front as quickly as possible, Peter. Of course, once the ball's been won. Yeah, balls over the top, long diagonals, that's the plan. Oh, good read. That was well played, well stopped. Valverde cuts a frustrated figure right now. He just cannot get away. They're just trying to negate. Is it? Shot a goal! Vậy. Has another go! Loose ball now, and there's a chase on to retrieve it. That is lovely. Crosses it, hits the shot! Magnificent finish! They are right back in business. Well, they were starting to look more and more threatening, Peter, so this comes as no surprise. The fans here are pretty fired up now. His position was perfect, the invitation was there for him, and his response absolutely clinical. Again, that's terrific movement, Peter, and an even better pass. It's beautifully played. Madrid restore parity. This is exactly the kind of contest you'd expect when you have so much class from both sides. The next goal is going to be so significant. Tchouaméni. That's good running with the ball. They've got to be quick moving this forward. Bellingham looking to play him in. And into the grateful arms of the keeper. Eder Militao gets across to intercept that. Tchouaméni. Can he spark a counter here? Oh, nicely intercepted. Oh no, what has happened here? And he can clear it away. Rudiger. Tchouaméni. Whatever he had in mind, that was not it. And that's been intercepted. He read that really well and stopped it. And that interception was most necessary. That's great positioning, so good for him. And he's been shifted off it. Well seen, saw that coming. That was well played, well stopped. Now, can they get him away? Now it's Mbappe! Mbappe! Oh, how Kiểu vậy? Anh ơi! Well, as options go, that was a superb choice. It's over and in. Done. Madrid leading now. Well, they've done the hard part now, Peter. Can they cling on, or even better, can they get another? Oh, well cut out, no margin for error there at all. Bellingham. Now Mbappe. Rudiger. Quick look at his watch, and the referee whistles for half-time. Well, the scoreline at half-time, a fair reflection of things overall, you'd have to say that. There was certainly no lack of effort or endeavour in the first half. And we are up to the break. Well, I can tell you it's been an absolutely fantastic watch, Peter. I wish I could come here every week. It's been wonderfully open, wonderfully tense, and beautifully unpredictable now. So that was the first half, and we will be back with the second half shortly. So straight into the second half. Madrid really need to bring up their intensity and rhythm a notch or two, Peter. Just looked a step too slow on everything. Mbappe. Now it's Valverde. Great vision. Oh, red. Nice interception. Bellingham. They've got to make this nice and quick. And he welcomes it in. Not a hint of offside here. Played out to the left flank. Can he finish? Well taken goal. Em biết mặt vậy thôi. 2 up in charge, and things are looking pretty good for them now.
Simplicity itself. Such a smart finish, and the setup was very good too, but defensively, they didn't cover themselves in glory here. Madrid now in a position far more desirable. Well, there's only one team in it at the moment, and the question is, will they be happy to sit on this? It's a decent chance to counter-attack. Nice looking ball. Oh, that's clever. Too much on it, and that is an easy claim for the keeper. Oh, that's a key interception. Well, Peter, we just see here how a lot of the attacking players aren't jumping back anymore. And that means just one thing, I suppose. Yeah, they just simply want to engage the counter-attack. Oh, that's well spotted. Mbappe currently being consciously targeted. Yeah, and if they're going to try and stop them in this fashion, Peter, they're going to really test the referee's patience from here. Valverde. Camavinga. Mbappe. Valverde. And he's quick to return it. Oh, well played, well sorted out. Now looking to orchestrate a counter. Cái đó thì It's mấy a cái gì ta? sharp little ball here. And that's gone all the way through to the keeper. His position was spot on. Bellingham. Tries to pass it through. Oh, well measured. Well, he got rid because he was under pressure. And here's Vinicius Junior. Valverde has it in a wide position. And the assistant referee has his flag raised for offside. Một tay giành thắng được 4-3. So changes afoot here, and from both sides. Eder Militao, Mendy, Bernardo Silva, Goulet, now it's Rodrigo, and it's Diaz. Rodrigo going after that. Brahim Diaz. Wriggles his way through, foot in. Alexander-Arnold, and that's been intercepted. He read that really well and stopped it. Rodrigo thinks about the shot, and the finish! And that's a sharp finish. It was casual, it was careless, and it has Yeah, they were made to pay for not moving the ball smartly enough through a very strong pressing wave. And very quickly, the substitute made his mark. I think the manager's claiming an assist here. Shift in momentum, perhaps. Well, they'll just be praying that one more chance falls their way before the whistle goes. Ball's gone out of play. Má xôi vậy ta? Xôi người ta. Eder Militao. And it's Arda Goulet. Bernardo Silva.
Turns back here, probably the best option. The final moments of a game that has been pretty compelling overall. Yeah, they're really playing in hope at this point, but hope is something you can always cling to. He steps in, and that's the end of that. Probing pass. Bernardo Silva. Shin to shin, bicep to bicep, and he wins out. And he's picked out the run. Rodrigo picks it up out wide. He's having a shot! And right near the end, we have parity. A momentary lapse mercilessly exploited. They were absolutely lethal. Oh, that was beautifully done. They were ready to pounce and they were clinical when the opportunity presented itself. So all square with almost no time remaining. It just goes to show you what determination can achieve. Okay, there isn't much time left, but if we have to find a winner now, there's no question who I'll be backing. Showing good feet. Oh, super ball. Hangs in across. Bên kia mà có trường mà vô rất là ngon hả? And that interception was most Hả necessary. trường? Ở thì qua Second one for the keeper. And that is the last of the action. What a magical form and genuine respect all round. So Jim, how do you reflect on what we've seen? Well, Peter, I suppose it's something. Not ideal for either side, of course. Em Real nói chung hay là Pháp? Look at the overall balance of things. Neither did enough. Tay từ từ luôn rồi thì có ai đâu bắt sạch đâu. Ai biết tưởng vui chứ. Để đi à. Chỉnh rồi xem lại. Cô hai mặt sớm chung hết. Đấy rồi. Ở đây Hoàng Phú à. Đăng kèm vô phát vô. Tâm vô. Mấy cái gì rồi? What a sight this is, a beautiful evening. À, sữa hạt ngon á, nó không có Really get the juices flowing. I'm Peter Drury, and this is Jim Beglin. A delight to have him on board. Hi, Peter. It's great to be here.
Thì cái mấy đứa nhân phòng nó Just toàn uống cái listen thứ to nước that không làm noise. được This nha. place is definitely up for it. Tốt để Let's uống. hope we get a contest worthy of the setting. Chưa bao giờ hết. It is a monster matchup, Jim Beglin. Well, it certainly doesn't feel like a friendly to me, Peter. The atmosphere, absolutely that of a premium contest. Yeah, and this crowd are demanding the most from their players, and it looks like they might get what they came for. We are just getting started. Cố lên em ơi. The pressing's intense, and it's paid off. Rabiot. Jim, you've played in games of this nature. Who can make the difference? Well, Peter, this guy, Theo Hernandez, comes from a family with great pedigree, although he's a very different player to his older brother, who's a fine player in his own right. But Theo is about dynamism, pace and energy. He just loves to get on that front foot. Yeah, he'll certainly be leaving his mark on this game, quite possibly actually at both ends. Valverde. Looking to play him in. Patience, the overwhelming virtue in this game so far. And he's intervened well there. And it's Valverde. Spread out to the left. Valverde. And a chance! Bàn nhìn. And a trademark move ends with the inevitable classy finish. Just when Go lên they mày ơi, go lên at Trung ơi. one end, they end up shipping it over the other. And it's all due to wonderful counter-attacking. They hardly have time to even react. And there's only one word to describe that: clinical. Madrid have taken the lead. Well, this will present the manager with a few interesting options, Peter. Try sitting on this, or push on with the opposition now forced to come out. Vinicius Junior. And he's got away from him. He's having a Hai shot! bàn nha. It's in! A quite Nãy tôi biết cô ơn incredible goal. They are flying. Perfect placement. The one place the keeper couldn't reach. Just way too good, Peter. The keeper was never going to stop it. So that's two now without reply. To be expected, Peter. They've gone and stepped it up. Something they've been threatening to do and will continue to do by the looks of it. And this is Rabiot. Cross deflected behind for a corner. Well, look, they know they've got a height advantage, and it's time for them to use it. Romani getting this one clear. And now a sudden chance to counter. There's a sharp little ball here. He's found the way through. Conte. Madrid have scored two quick goals here and are firmly in the driving seat. 2-0 the score. Bellingham. Well seen. Saw that coming. He read that really well and stopped it. And here's Valverde. Conte. Dembele. Passing is crisp and sharp. Conte. Now it's Dembele. Now it's Mbappe. Dembele. Driving through the middle. That's just playing it safe and simple. Stood up well to him there. Strong running down that left flank. Time and again they are repelled. So no flag here. Tchouaméni did just about enough to come out on top there. Neither party overly willing to compromise. And here's Mbappe. Oh, good ball. And he shoots! Euphoria, utopia, and they are cavorting. With fun and fury, they continue to do their thing.
It was casual, it was careless, and it has proven costly. France really were asking for trouble there by failing to cope with a formidable press. A case now of complete control. Well, nicely intercepted. And that interception was most necessary. That's great positioning, so good for him. Passes coming off in quick succession here. He has found the way through. That's a decent clearance. Alexander-Arnold kept aware, and it is reclaimed easily. And it's May3. Oh, good read. That was well played, well stopped. And the referee says that is that for the first half. Đoàn một anh Hòa ơi, xem em cố lên. Only one side have shown up here, and they're just tearing it up at will. Madrid absolutely dominated that half, Peter, and now it's all about game management. There's no need to overstretch themselves, just stay calm and see this one out. Madrid producing a nigh-on perfect 45 minutes. It's 3-0. And so the action is resumed. Rabiot gets on his bike and on the move. Oh, it's a great ball here. Camavinga. Conte. It's Thuram. Some intricate passing, looking to progress the ball. He is just caressing the ball. And the shot! And it's in. Hãy đừng ơi. It could be a lifeline. 2 more needed. That really is quite fabulous. All his own doing. Yeah, that's what the game is all about. Excitement and entertainment. What a lovely moment. France may be down, not out just yet. Now it's Vinicius Junior. Valverde. Oh, that's wonderful alertness. Chouameni. Mbappe. Now it's Dembele. Always onto this. Now it's Mbappe. Mbappe unable to make it happen for all his good intentions. Upamecano cuts out the pass. So Jim, is that the manager telling the forwards that they must stay forward for now? Well, I think he just is concentrating on the shape here, and he wants them to press as high as they can and get in the right position to do that collectively. Mbappe under intense pressure. Yeah, and if they're going to try and stop them in this fashion, Peter, they're going to really test the referee's patience from here. Valverde on a hat-trick. What do you think that'll mean to him, Jim? I think it'll mean a huge amount to him. The way he's been playing, I fully expect him to turn his 2 goals. Oh, that is asking for trouble. Tries a shot! Oh, good finish. Well, it would have been harder to miss. Yeah, keeping calm and taking a touch like that when it's all going on around you isn't always that easy, but he made it look like a dog. Finishing it off was quite simple after that. Mà cái đó là đi nó dùm. So changes afoot here, and from both sides. It's starting to look like a done deal now. Hernandez does well to get it back. Zaire Emery making good progress. Spread neatly. Brahim Diaz. Đối với bạn Lê Trung ơi.
Can he get it through? Rodrigo receives him in a good position here. Oh, what has happened here? And the shots! Can he spark a counter here? Madrid perhaps contemplating their next change here. And back to the keeper they go. They need to play this quicker in transitions like this. Now it's Mbappe. It's not an especially good pass, that. And he's quick to get rid. Corner number 2 then. Olise plays it short. France awarded another corner. France have their 3rd corner. Eder Militao clears it away. And that's a simple one for the keeper. Madrid have the chance to go the other way. Cái lỗi bài hay anh ơi. Đúng rồi đó. Em đi đá sao luôn kiểu độ sao team 1 ăn rồi Xong với lại bây giờ coi thấy đá cái bài quá không bị tao bắt luôn. Chứ cái em múa vẫn dẻo vậy nhưng mà em truyền tao bài. Em biết lấy đâu rồi đó anh. Trời ơi. Cặp bên lại cặp bên chỉ Cặp bên lại rồi chứ. Chưa cho cặp bên lại em lại từ từ. Cái đầu má làm gì vậy? Em về chân chia rồi. Em nói là chó rồi không hiểu tiếng người phải không? Trời ơi đủ má sao người thấy không đi im lặng người ta. Đi mai cố lên. Hoàng này bay quá. Hoàng mới đá hay thiệt. Mình nắm lại ra cùng. Đi, anh thua lại. Chưa lại. Anh thấy anh cho chứ giờ. Đỡ rồi. Anh có này đâu má, nó lại đâu. Chết làm gì. Mẹ lấy tiền nhà mất cảm hứng này. Quá. Vô, cố lên Trung ơi, cố nói nha, ai giận hết. Cố lên các bạn ơi. Em ráng thủ về. Trung với lại còn tạm quá. Welcome to those who have joined us all here on a beautiful clear evening. The conditions contributing to a fantastic atmosphere in the stands. This really is the place to be. This is Peter Drury, and I'm happy to inform you that Jim Beglin has joined me to offer his expertise. Well, thanks, Peter. There's a great sense of anticipation in this stadium. I'm delighted by it too. Well, it looks like a big game, sounds like a big game. Everyone is absolutely up for it. Ủa là buổi chiều cũng có bán hả? Well, I wouldn't just look at this being another friendly, Pete. Is that your own experience? Yeah, the opposition feel like they made business over a prize to return the favour. I don't think there's much difference here. So things are underway. Cái gì vậy ta? Nghe mình sai. From the keeper, yeah, he was well placed to deal with that. And we have our very first corner. Dembele goes short. Có, nó lên chuyền phải dễ kỳ đó. Cho rồi, hay quá rồi. Lại phải có lên chứ mà. And that was very kind of him to oblige. Đúng rồi, với tò. Really tidily gathered and ultimately a more than tidy finish. Well, of course, it's great play to set him up, Peter, but you can't say the defence did themselves many favours then. They really should have picked him up sooner. Madrid are already chasing the game. They didn't envisage that.
Conte. And here's Mbappe. That's a nicely shaped Đó. ball. Big Rồi chứ. chance! Sao cái được rồi? Oh, it's in the Con mình ra được post! rồi. Là tôi chừng đang đợi nghe. Lovely take. That is where it Ra starts. ơi. Thuram has every reason to be disappointed after being played in so well. The Không gaffer nghe knew trời. better than Đây. that. Đây. Trời ơi nha. Well, they've got it back in a hurry. Con rạp một cái tay con thì thôi. Ôi ơi, đủ má chỉ là quá. Well, I wouldn't quite say as hard as they should. Ông mà They're sợ so em thôi tới this đây team quay at this stage, there's plenty of time. nè nè. Decent chance! Cái sao nó chuyển bên cái trôi rồi. And they're threatening to fly away here. Truly superb. A goal of such supreme quality, pleasure and class. What about the pass, Peter? Sao mày mày sức điên So thế? intelligently. Cái này của mày là sức điên là cái gì? Perfect target. France. There's the shot! Oh, Terrific save by the keeper. Thuram is offering a right smile. đúng rồi. Bây giờ France have their second corner now. cái này phải tự đơ ơi. Không. Chưa thử rồi á. Mbappe with the short one. Hey! That is lovely. Mbappe. And that's been intercepted. That's great positioning. So good from it. Madrid are looking to go forward now. Tối nha anh Hoàng ơi, tối rồi đó. Alexander-Arnold. A mixture of good defending and Kỳ. decisive passing. No progress. Hernandez. Trời ơi, đây. And they can counter. And he is deftly away. And he's intervened well there. And that interception was most necessary. That was well played, well stopped. Vinicius Junior! Có lên chưa quay, có lên chưa He quay. put himself on the line here. Sao đó nữa hòa hôm nay là liền. Nếu ngoài thì mình chơi nước chơi. Nói khích lệ tinh thần chứ. Thì nói thì em cũng nói vậy cho khích lệ. Đó, chơi ngoài cái nước. No mistake. Dẻo lên. Great corner, and he did the rest. Anh cười đó thì không hay ra From some really smart movement, Peter. Did the defence let themselves down by not picking Dốc it chơi. up? The boss won't be amused. Shifting Trời momentum ơi. perhaps. Well, what a difference. Bữa tạo lúc là chỉ có mấy người kia. Someone seems to believe us back. Bữa tạo lúc có mấy người á. Đúng rồi, không tự nó ghét bồ quá. That is good progress. Bây giờ thấy dễ hơn hơn. Dễ hơn rồi. Bây giờ Doué trời ơi chuyện này đâu. cuts out the supply. Vinicius Junior. And the return pass. Dembele. And he's managed to get free. Đây. Sao lại có bên này. Dứt khoát lên bóng cho anh đấy. Valverde. Tao biết làm gì đâu. Tình huống. That defender is unapologetically persistent. It's almost personal. It had to be. Skillfully cut out. He is so at ease on the ball. Madrid are still behind as we reach out for half-time. Great vision. Well, it's not the best when it comes to decision making. Okay, initially he probably was afforded the space to hold on to it, but the longer he did that, the more he was going to be swamped. Tries to play it through. Vinicius Junior. That's just playing it safe and simple. And here's Vinicius Junior. Yeah, that does look a foul. Referee's called a free kick. And it's Valverde. Gives it back. Modern football for you and all that pressing. Thuram has found the net here, of course. Phải gõ bên trái nhưng sao gõ được hai trái cùng lúc. Changes in with that pass.
Looking for options for movement. So a temporary halt to the action. So engaging and still right on edge. Plenty of signs to suggest this will turn out to be a really good one. Well, the pickings certainly have been rich in this first half. Well, it's a lead that's by no means convincing. The manager can't go too easy on his players here. I think they need to re-establish that focus and try to focus again. What a good start to the second half. So that's it for the first half, and everyone takes a well-earned rest. And we're already back up and running after half-time. Madrid can really do with some bigger names standing up here. At times they didn't even look as if they knew what they were doing. Now it's Bellingham. Now, can they get him away? Valverde. And here's Bellingham. He has found the way through. And it's in. They have hauled themselves right back into it. And that comes as a very welcome relief. Now let's see who's got what it takes to seize the initiative from here. You don't keep those outs. He knew. He just knew. Oh, that's an incredible shot. The dip and the curl he managed to get. Impeccable technique, Peter. Absolutely impeccable. Well, what a game we have on our hands here. Well, I'd happily watch this every week, Peter. This is exactly what you want from a big game. So, Jim, is that the manager telling the forwards that they must stay forward for now? Well, I think he just is concentrating on the shape here, and he wants them to press as high as they can and get in the right position to do that collectively. Well, the defence just about came out on top, but they were certainly tested. Courtois gets it away. Rudiger. They seem intent on marking him out of the game. They're certainly trying to make it Alexander Conte. There's some great running on show here, but ultimately there was no way through. Hernandez. And it's made its way to Madrid. He read that really well and stopped it. And he's running through. Oh, interception. Thuram really was marshalled there because he was denied the opportunity to... And the shots! Well, now to raise... Oh, he's been caught napping. I'm not sure the shot was ever on there, really. There were just too many bodies in the way, Peter. And here's Mbappe. Alexander-Arnold did just about enough to come out on top there. Neither party overly willing to compromise. Shot! France clearly are pushing for the win here, Peter. It's making for a very frantic end to this game. Koundé engages and forces him off the ball. Yeah. Valverde is fouled. Nó chạy bao mòn sức lực.
Kỳ quá. Đấy, từ đây. Anh có đẳng cấp luôn. Dùng cái này, thành cái này. Đó. Ăn đi bây giờ luôn. Cái Ông chung ăn thôi chứ bo làm sao làm được điều đó. El dorsal 5, el dorsal 14, el dorsal 10, không thể được chứ mày. el dorsal 25, el dorsal 20, el dorsal 15, el dorsal Rabiot, 16, el dorsal Arteta, 17, el dorsal 11, moving wide. Rudiger gets over and intercepts. That's good play. It's Bernardo Silva. This is intriguing. Next goal critical. It's a very open game and an exciting watch. There are no signs of nerves or caginess from either team. Anh This ơi. is go for it territory right now. Đúng rồi, anh lên luôn á. The speed is slippery. The defense, though, able to hold Lên this hết one. hết bạn lên bút đi. Trung còn ăn lên Trung. Trung này không tốt. Thế đó thôi chứ là thế nào không. Vàng ve được thời gian mà ơi. Sao hết được trường rồi. Đi được chỗ nào đi sao mày. Đấy rồi. Space for him to turn and look. Look at the space here. Madrid. Thì nó về cậu quá. Tao qua cái tiền rồi thì. Well, that might be that, Peter. Maybe both sides just going to have to settle for the draw now. Habrá un minuto de descuento. And the shots! Cherky Cái dở quá. Vậy thôi anh ơi. looks at his watch. Bây giờ anh che đường trái rồi thôi. Che đội. A draw and a highly unpredictable one. Their share of momentum shifts. Highly entertaining until the very end. Rudiger picking up the Man of the Match award, and no surprise there. How would you sum up what we've witnessed, Jim? Well, a decent draw, Peter, with a mix of action and plenty of talking points, and it ended with the right result, in my opinion. Well, thanks to Jim. We both wish you a very good evening. Nói anh mà hoàng đó. Cỡ luôn mày, cỡ luôn Hoàng anh công đừng quay sao cũng vậy. Cỡ luôn rồi. Rồi ai đây Nhìn lại cái ghế được ai anh cờ ơi, nhớ lắm, ôi hoàng nhiều lắm. từ hồi lấy vợ dần cả Trời ơi, hay quá anh ơi, hay quá. hay anh ơi Ồ, má căng nha. Hôm nay là cái tờ bài sao đâu. khen hoàng hay khác nào khen trường gì Không có chuyện. trường đã dần quá trường ơi Đó. anh chơi cày đá ra thua ra cho đá Đã biết tại sao Ronaldo nó không đá banh cho Việt Nam không? Đã biết tại sao Ronaldo nó chỉ banh cho Việt Nam. mày không phải Anh thao quả rồi giờ nó sẽ hẹn lấy sự. hôm nay tôi 3-0 mới được Trời ơi, không má nhiều trời. Trời má. Nên chế lại đó.
Thì cầu thủ phải xuống tinh thần mà. Ý là tại sao mình xuống thần? Bị ngoài chứ này. Là nói là mình xuống thần đúng không? Trời ơi, nó ra ghét. Ghét đâu. Rồi anh xuống tinh thần là sao? Ghét làm sao? Anh chậm này, anh sắp Ủa, nó chỗ này cảnh báo. rất thời gian. Luôn, cái bài 3 trận tòa chưa? Em lại có đây biết được. Cuối. Em đi bỏ mua rồi. Chắc. Ê. Thôi, cái đó chụp có đồng À, chụp trên quả hay đó, mở luôn, hay thiệt. Đó. Kèm nó chứ luôn đã định kết. Qua đó chụp có rồi. Qua đó chụp chung kết không? Rồi tay đó. Ví dụ 1 tháng bây giờ qua đó chụp chung kết không? Đó luôn. Để sai không để biết. Chứ bạn nó chưa. Không ơi, gì mà hãy né cái kìa. Ủa em đó skill là smart hả? Trời ơi. Qua rồi. Ba là mất tích bí ẩn nhất. Sao sao chưa có cái này đi luôn bắt đầu Ai mà thấy ta cũng có hay là nhau mình cứ làm gì cái thằng tươi nó à cứ là mình không biết khi mà mình làm được Chân lên, tay vui chân lên. Tay lên. từ này cái đến bằng cái được từ bên tăng đến nào đấy ai cũng rồi gặp nạn như mọi người nghĩ rằng ba không biết ta theo đó đi làm đi đi làm đi làm đi được cần chỗ phải đi làm đi phải được công việc đi Nghe nào hả? đi cá rồi đã không sẵn đó cái gì mà đáp lại đó ta còn làm kia lại thôi anh thì ra thì cho lên của con ra thì rồi mình đỡ đi thôi bây giờ tao mua nó tao bắt này tao đỡ thôi đúng đó không thích thôi à bánh này bị bác sĩ cái tay gì à đâu đã kém với thì ra nó xấu cái tao có thằng tao biết không đâu tao không thấy tao đâu biết chơi rồi được ăn cũng đã chất một cái nào cũng chất một cái nào đúng anh tính nó đúng giờ thì chắc mình 1,5 kg luôn đó chán quá thì anh được ăn cũng đã rồi
Thế mà anh bảo ý ông gái bao lâu không được lên được kịch với tôi mà bảo thế. Được. So welcome one and all to a picturesque evening here. A clear night, all the ingredients for a showcase game that the passionate crowd demands. I'm your commentator, Peter Drury, and providing his unique brand of expert analysis, here's Jim Begley. Thanks for that, Peter. Hi, everyone. The excitement has really picked up now, and I'm eager for the action to start. Well, colour and passion just oozing from the stands here. These fans love their football, and we're about to be dished up a feast of it. Chance! Leaves the crossbar! That was very necessary. Alexander-Arnold proves just a little bit too strong. Ah, he's given it away. Từ đã tìm được đội bóng yêu thích của mình. And he shoots. And he's cleared it out of harm's way. Well, the run has been sold a little bit short. They should have done a bit better there. The final ball was very poor. Good read. That was well played. Well stopped. And here's Vinicius Junior. Just eases him off the ball. Vinicius Junior. And it's Camavinga. Vinicius Junior. That's destined for the flank. He's found the way through. Shapes the shots! And it's a goal! What a moment of brilliance. Control and perfect accuracy. Speed of thought, speed of action. That's another really clever finish. I doubt very much that this was in the script. And the two sides separated by the game's only breakthrough moment to this point. And the score is 1-0. Interception, well timed. Vinicius Junior. Madrid currently a goal to the good and with the lion's share of the ball. Trận nào cũng đi bàn trước, sau mỗi thua lại cũng bằng. It's a goal! Hello. They say that fortune favours the brave, and we've just seen an example. This team has real personality and character. One sweeping move, executed with deadly efficiency. Look, if you want to be effective in the break, the key element is always pace. That's what really rips defences apart. Thì của mình là ba xe theo theo số lượng của em thì là sẽ là 3 bạn. Nói chung lúc nào nó euro là anh cũng tính luôn cái chi phí của bạn. Bây giờ anh hậu rút nào. Nhưng mà bây giờ mình biết là mình đã biết số lượng nó bằng gốc. Team 2 đang team 1 đang 2 trận thắng. Rồi. Đường 3 chứ anh. Rồi dương 4 chứ anh luôn. Nó lên bộ, có lên chung. Bây giờ chỉnh lại cái file chỉnh rõ, em ghi rõ cái số đêm khách sạn theo báo giá của mình là bao gồm những cái khách sạn nào là làm rồi là ngoài đó chị để lại cho anh. Đúng rồi, khách sạn đúng rồi, đúng tại vì vấn đề là ban trích gửi chương trình đó ra thì các đội đang bị hiểu nhầm là mình bao gồm tất cả các khách sạn, do đó họ đang có sự cái chuyện là họ đóng cái lệ phí là bao gồm khách sạn rồi thì tại sao nó là dịch vụ vậy nên mình làm rõ là cái vấn đề đó.
Rồi sửa liền anh. Rồi. It's starting to look very interesting, this. Well, I think the players will be buoyed by the fact that they've managed to level things in a hurry. Tails most definitely up now. Camavinga. He's got plenty of space out wide here. That's just playing it safe and simple. That was superb goalkeeping. Militao actually didn't do an awful lot wrong, to be honest. And we have our very first corner. Now a sudden chance to get it. Valverde does well to get it back. That's a decent ball. He's in plenty of space here. Tromeni deals with that comfortably. Bây giờ nó bỏ qua chừng chung rồi cái là mày dân nó đá nha. Just about midway through the first half, and it has Thôi, been an dân đá nha, thôi important dân one. đá đi. Nó có cái gì nó còn gì đâu đâu. Well, he was clearly disappointed with that pass. Well, I think the opposition saw that pass coming a mile off, and it wasn't the best decision. Oh, what a decent chance! Now, what about a counter-attack? It's spotted. Chouameni. Madrid are a team that's full of the low block. They sure defend in numbers. Yeah, the whole point being to go back. He's got a shot! Hey! Mẹ ơi, bây giờ cái bạn nó lên mua lại. Comeback is complete. Ôi, cỡ lại đi nha bố. Oh, beautifully dispatched. There was no reaching that. That's just a fabulous, fabulous finish. Anything that close to the frame of the goal, 99 times out of 100, the keeper's not getting there. Madrid with the lead. Yeah, I always felt this was coming. There was a clear increase in both intensity and tempo. Now all they need is to try and maintain it. And here's Valverde. Vinicius Junior is onto this. Valverde. Madrid are in need of a lift as we head up towards the break. Bellingham was ultimately thwarted there, but it took a few of them to stop him. Oh, I was on the edge of my seat then. He just took on one too many. Vinicius Junior! Có không? Oh, didn't catch it right. They're very well drilled in this art of counter-attacking. And it's Bellingham. Bops him off it and wins back the ball. And that's clear cut. It's a free kick. Traumeri. And here's Bellingham. Challenge just a bit on the firm side. That'll be a throw-in. Alexander Arnold. Now it's Vinicius Junior. Now it's Valverde. And he's picked out the run. Oh, that's nice. That's good defending. Defending in numbers. That's it, 45 minutes up. So engaging and still right on edge. Plenty of signs to suggest this will turn out to be a really good one. The midway point of the game. I've been left unspeechless here, Peter. This is flyby. Here's hoping both teams can maintain this. So that was the first half, and we will be back with the second half shortly. And if you have just joined us, well, we've just begun the second period here.
Madrid really need to bring up their intensity and rhythm a notch or two, Peter. Just looked a step too slow on everything. Now it's Vinicius Junior. Vinicius Junior is in a really good position in the wide. Luật sư chứ phải thầy chùa đâu, không có vậy. Also, he's going for goal! Bellingham. Well seen, saw that coming. He read that really well and stopped it. Mbappe. It's Camavinga. Alexander kept his eye on it, and he's there. Valverde, and that interception was most necessary. That's great positioning, so good from him. Camavinga has got himself a free kick. Alexander-Arnold, nicely weighted ball. Well, quality clearly deserted him at the crucial moments. Encouraged the pass with an intelligent run, And it's Mendy, looking for a run. Picked up, shot, surely! Well, now it's a race for the ball. To add to his goal. Madrid are looking to play on the counter here, aren't they? well, I think it's pretty clear they've changed their shape, certainly when defending at least, because they've got to be ready to hit them hard on the counter-attack, and that seems to be the plan. Now that's well seen too. Mendy. Mbappe being watched hawkishly here. Yeah, and if they're going to try and stop him in this fashion, Peter, they're going to really test the referee's patience from here. Strong running down that left flank. Can he get onto this? And he's straight offside. Madrid really are going about things in the right fashion, Peter. It's great to see. Well, they're looking a whole lot more urgent now. They just need to sort out their end product, and quickly. Bellingham, passing nice and neat. To the keeper it goes. Vinicius Junior. Oh, super find. Nice looking ball. Played. Has snuffed out the danger. Wriggles his way through. Just outside it. Đúng rồi. Má mà đây xong qua đây. Ủa bạn phố đại viên theo ông ơi bơi nước kìa. Còn nó hay không bị lên không trái không dần như vậy.
lại lại em tôi gái cái gì bao đó có để mình lên đang có gì ở đang chắc nữa có ba cái con đấy kéo không được cái là còn cái lột cái lách tại còn cái kiểu thành lột keo rồi đúng không? Hả? Cái bỏ lẹo ra bỏ lẹo đúng không? Vì đó em mới nói đá con bị trúng cái đó. And that signals play. Madrid illustrating perfectly the fickle nature of football. Everything looks so good Ủa for đi the nha, start clearly. đủ cái đá nãy giờ bữa giờ ăn quá chưa kem anh em chỗ đi hết rồi. Hả? Rồi trong liền. Đi nha, hai cây đi. Madrid Ủa? definitely Hai cây đi chứ. Không, cây rồi. Trời gì anh sợ nữa. Ủa mắc gì hai người ăn tự nhiên mắc gì Hai cây. mà có thể làm ra nổi cái gì vậy? thì đúng rồi ba phải ra ăn chứ. Anh bỏ cái lâu rồi. Anh với Mới đá anh này. anh bỏ. Tao nói cho anh rồi. Đâu lại đâu, để đồng thôi. Tại đâu Bạn lên trường đủ máy cùng sao trời trường đi. nghĩ tao đã đồng đến hết. Thì đúng rồi. Đi má. Thôi anh chấp anh lấy cho cưng đá vô đi cho hay. Nếu mà sợ là không được. Em lại đá kem là không chắc mày đó. Ủa sao tự nhiên tao đá mắc gì mày lên Đâu tiếng phải rồi? mà, tôi đâu thầu đây. Thì ông ủng hộ cái quyền ủng hộ này. Không chấp nổi. Đúng rồi, không chấp được. Ok vậy thôi anh nửa cái kem thôi em đã ăn cay. Không được, Nhưng mà kem mỗi người hai cột, hai mỗi người hai cột vậy thôi. Không phải là em không chấp, mà là em chấp. Cái trình của anh bây giờ là phải nghe. Trình cao gì? Em đừng cái này chạy. Nghĩ không chấp. Lý nửa trăm. Nghĩ cả tháng gì? Giờ điện lại thì giờ điện lại cho mình mạnh đi đá kem đúng không? Ở sao thằng này đủ. Cái trình của nước tại giờ là Thằng này mình đâu có chơi nói đâu. yêu lắm rồi, yêu xìu và nơi rồi. Phải xuống đá vô nước cho kem. Thì đúng rồi. Đặt cái sữa còn lấy cái đâu? Đúng không? Mà giờ anh nửa cái kem em cho em. Bạn vậy đó, yếu rồi. Đó, kỹ thì mình mới áo rồi. Sẽ làm gì đâu nổi. Nè, tao hết tiền này. Thấy là hết tiền này đâu. Được, phải bấu víu rồi, ghét liền rồi. Bao nhiêu rồi. Lại làm gì hết này. Phải là ở nước tay có ba cái sạp rồi. Mà để làm chi vậy? Cái này sẽ có chỉ là cảnh sát là những đầu một trận như một Không, trận đó xin lỗi. trận đó có nằm thôi. Ủa cái gì đó đá kem đó không tập gì rồi. Đâu có mà Cái gì mà ăn đâu kỳ vậy. Nhanh vậy. Peter Drury and providing his unique brand of expert analysis. Here's Jim Begley. Well, thanks, Peter. There's a great sense of anticipation in this stadium. I've been hit by it too. Sounds loud and proud. The tone for this game is well and truly set. This is the perfect game for all parties, not least the neutrals who've just come to the Well, just look at this being an unfriendly Peter. Is that your own experience? Position played like they meant business. That was no routine save. And this is Junior. The beating of the keeper. Madrid in order first. And he thumps it clear. And now a sudden chance to counter.
Now this could be a chance. Look at there's leadership for you. That's what Leon Baptiste did. Set a perfect example. The perfect tone. Tremendous. That is lovely. Finished with amazing expertise. Well, it's one of those days where you've got to take your hat off and just say, too good. Madrid finding themselves unexpectedly behind. Brilliantly! Camavinga actually didn't do an awful lot wrong, to be honest. And into the grateful arms of the keeper. Madrid are looking to go forward now. Bellingham. Looking for options for movement. Mbappe gets flagged offside. And it's Valverde. Now that looks a decent ball. He couldn't finish. Mbappe deserves a lot of credit for his willingness to make those runs. The passers will always have an option with him. Mbappe. Bellingham. And here's Vinicius Junior. That's been intercepted. That's great positioning. So Madrid have quite a reputation for being combative, confrontational, just in your face. It's well understood. It's testament to their excellent work ethic, really. The way they always go chasing the ball in numbers, and they can keep it up late into a game too. It's a pretty nice pass. Well seen. Saw that coming. That was well played. Well stopped. Vinicius Junior. Madrid leading here thanks to that early goal. 1-0 the score. Valverde closing in on goal. And the finish! And kept out. Yeah, he was well placed to deal with that. Number 2. That's a poor one. And that has gone straight into touch. Lovely pass, but can he get it? Well taken goal. They have grabbed themselves an equaliser. Well, you have to credit the desire there. These boys knew they were in a battle. They knew exactly what was needed to get back into it. That's going to make the boss just a little happy now. He does it with an air of efficiency and self-discipline. He always had the measure of the keeper there. Such confidence and composure. It's starting to look very interesting, this. I happily watched this every week, Peter. That's exactly what you want from a big game. Most necessary. He really take it off him. Oh, good read. That was well played. Well set. Rudiger. Gửi đây anh coi. Đây là anh đi ấn độ này. Buồn đó. Lên dao. Đi quá con gà ơi. That pass has been well intercepted. That's been cut out, well played. Camavinga. Nó tiếng nhạc đâu ổn vậy? Vinicius Junior gets into a good position. Now there's a fine ball.
Vì tự nhiên coi chửi đánh lên. Eden Militao did well to emerge with the ball. That's a contest to keep an eye on. Chouameni. Now Eden Militao. And it's Valverde. And the shot! And he's done it! His position was perfect, the invitation was there for him, and his response absolutely clinical. Again, that's terrific movement, Peter, and an even better pass. It's beautifully played. Madrid with the lead. Well, they've done the hard part now, Peter. Can they cling on? Or even better, can they get another? Changes him with that pass. So Đi lên mới chút đã, chưa tống tay luôn á trời. Tính năng này rồi tụ má những em ấy, mấy bà này nói ra nó vô, bây giờ nó tận xui á. Đúng không? Em thấy anh đâu, em nói anh bị kem. Bữa sau em đâu rồi em đúng không? Nhưng mà mới nãy anh đâu nói là mua kem kia đâu, nhiều khi anh mới ký, không phải nhiều khi anh mất cái kem của anh cho nó ăn. Hỏi đây. Hỏi đây. Hỏi đây. Để có lúc đó thức ăn ngon. Madrid really need to bring up their intensity and rhythm a notch or two, Peter. Just look a step too slow on everything. Rodrigo. Alexander-Arnold. It's a decent chance to counter-attack. He's shifting through the gears here. Alexander-Arnold can get it clear. Bellingham. Now it's Mbappe. They want to be quick here. It's breakaway time. Chouameni. Vinicius Junior. Now looking to orchestrate a counter. It's Chouameni. It's a really well measured ball. He's found a way through. That is good. Super running, sharp movement. Came up against a defender who was ever so determined. Now it's Bellingham. Courtois claims comfortably. Madrid are looking to play on the counter here, aren't they? Well, I think it's pretty clear they've changed their shape, certainly when defending at least, because they've got to be ready to hit them hard on the counter. That seems to be the plan. Excellent challenge there, uncompromising. Driving forward. Kamavinga tries to play it through. That's a great ball here. And he's definitely onside. Đâu quý người ta mới đem qua. Trời ơi, Để sao đem hoài luôn, trời tụi em có that interception was most necessary. He read that really well and stopped it. Bellingham. Rodrigo. Mbappe is being harried and has communication no messing about, just bludgeon away. It's Kamavinga. And here's Bellingham. He's failed in Đi tốt mà. Tóc đang hay quá.
theo hai cái có cái sân đó quán cái dài nói tính một số quyết đâu đâu rồi chỗ mày đang bị ghét rồi Nãy kêu là trà đá qua luôn rồi. em nói em mà Đây là số quyết. Số quyết ông trước đó ông trà đá ông đi ông biết ông đi chưa? Ông đi rồi phải có đúng không? bởi vì nó xuống đá nó trên chân mà ta em không biết gì đâu chỉ tính này là tên nó trên chân mà ta tính né là không đạo rồi đúng rồi Phan anh chưa hiểu, tức là trong cái file anh gửi lại cho em á, anh sẽ ghi là cái giá đó anh bao gồm 2 đêm khách sạn của cái ngày nào, còn là cái đó là nó rõ ý rồi, tức là cái giá dịch vụ của mình là sẽ chỉ bao gồm 2 khách sạn thôi, còn cái phần khách sạn còn lại nó thuộc về lệ phí. El dorsal 20. El dorsal 20. Em kéo xuống dưới anh có ghi là bao gồm khách sạn là của 2 đêm nào đó, anh có ghi mà. Ủa cái file cái file anh gửi cái file anh gửi nó có cái dòng mà là cái dòng mà là khách sạn tiêu chuẩn 4 sao rồi thời gian là 2 đêm lưu trú 23 với lại 24 tháng 9 đó. Anh thấy dòng đó không? Ủa kỳ vậy á. Nghe nào chẳng quen nghe nào quen. Ai rồi nữa. Em xóa file cũ tại vì bây giờ anh chụp lại cái file của anh mới vừa gửi này, nó có đầy đủ ở đó mà. Rồi đâu đúng rồi thì anh chụp cái file mà anh mới gửi coi phải là em mở lên nó thấy vậy không? Ông giờ cả được cái xem đó tính luôn để biết thời gian anh nè anh nào. Giờ đó đi nói luôn đó. Rồi nói nhiều bản đi phụ nghe nói. Vô. So, power or guile? What's it going to be? Cái làm thích chơi kỳ á. Còn người ta mới đi It's only a bold attempt, and there's nothing wrong with that. Gọi tên nữa. Anh này thì em đúng rồi tôi. Dumfries. Dạ thì em nói hỏi là em chẳng được anh bốn. Goulet. Good defending and indecisive passing. No progress. Whatever happens, that's a good movement which raises hope. That's tidy. I think the message here is quite clear, Peter. They want another one and will seemingly keep going until they get it. Rodrigo. And it's been hooked away. Madrid have their second corner now. Madrid with another corner. So, third corner of the game. Oh, good climb! Well, he got red because he was under pressure. Rudiger. Well seen, saw that coming. That was well played, well stopped. He can run onto that. And he's found a way past. He's free. He has shot, surely! Oh, good finish. 2 up and in charge, and things are looking pretty good for them now.
One sweeping move, executed with deadly efficiency. Madrid are such an adept counter-attacking team. They produced something out of nothing there. A few seconds was all it took for them to convert a defensive situation into a goal, and it's very impressive. Madrid now in a position far more desirable. Yeah, I can't think of a better time, Peter, to get that two-goal cushion. That, for me, should be decisive. Trời ơi, trời ơi. Denzel Dumfries. And that's been intercepted. That's great positioning. So good from him. Dumfries. Alexander-Arnold. And that interception was most necessary. He read that really well and stopped it. He's on it, can he get away? And he tries one from range. Nó cũng vừa kèm luôn á. It's been caught napping. Ôi, còn nổ. Không, rủ đá bêu ba với rủ trận đó nổ. Căng ơi. Phải quen chứ. Ôi, còn nổ được. Anh rủ BO3 chứ anh đủ một trận đó. Anh thất nghiệp rồi cái gì đó lại đi. Ai bị quỷ. Phải đánh đánh luôn, cầm cờ gã. Đúng không? Một em cậy đó rồi, cái này cái đâu Bây giờ đá BO3 đó trận đó. phải vậy kìa. Bây giờ trước giờ đó mà đâu có đất đâu. Đó rồi vậy đó nữa. Chờ cây nữa kìa. Cây nữa nha. And deserved to win. Anh về cái này chưa về người ta anh nói vậy mà đâu không phải là đồng đội cho nên em không có tin tưởng nữa. Mình được quá. Không biết đâu biết Cảm ơn thì tất nhiên sao mà không được. Thôi ý là bên này tôi thấy là gặp bóng nhiều hơn kìa, chèn nhiều hơn kìa. Số nhiều hơn, nhiều hơn, chỉ số nhiều hơn á, nhưng mà không kêu nguyên ngon đi. Ok là cần. Không mà rồi anh có tên là đẹp, anh có tên đẹp. Rồi, vô để nghe cô kìa. Anh cái gì kìa, đánh cơn. Nó ăn cô lá dương kèm thịt. Anh không chừng nào luôn. Cái lắm kiểu mấy đứa này chưa ai luôn. Không ra rồi kẹp luôn đó, chứ đâu có đâu đó. Cái tường thiếu béo gió đó. Phải là tường về về nhớ. Thôi, tường cái trung lũng ra nói nó bậy á, không có đâu. Không sai. Ok, ta cái nước là nước kem đá thì đun mà. Kem 25.000, kem mà có cái tim sô cô la mà anh em không, tại vì kem hội anh em là kem anh em quá mình nói đồ nghe lên cỡ tội đó tức tiền đó vậy tức tiền chụp hình cái đi kem đúng rồi kem kem dễ nữa mà kem chụp hình được mà cái gì vậy ai ai đều má mình nó cố vậy thôi kêu không kem hết kem đây đúng rồi kem mà trái tim ăn 25.000 cái tim mà nó có một mua luôn trong số đây kem này sao có đâu mà em ăn có nhiều nha ly á ly cô đen tao trời ơi chắc nhà nó đi tao ly thì đổ tao mà nói ai mua quả gì xong vô đá tiếp thấy rồi rồi lại 2 cây gỡ trên còn gỡ chứ anh quá sai chết thằng cặp lưng đây trời ơi qua
Sao ba phải nhờ nó không có sao ba mà con luôn sao ba nó đâu trên ngoài đấy bố ai nào sao ba nó đâu trên ngoài đấy chưa ai không chức cái mở cái lò chức là thì giờ cái thì đó ai tự làm đâu rồi này kia đó rồi đúng đó ai phải làm một cây đúng đó nhiều việc lắm nhưng mà thành một cái hỏi hơn thì sao nhưng mà hơn nó không chịu vậy nó nói là hôm qua là có mình ai đó trường Minh Quách với Long thì một cái này đây thì đừng làm sáng Minh Quách với lại ông nói cái chi điểm thêm lít rồi á không có điểm thêm tại mà sau chứ mà cái gì đi giờ bây giờ hãy nhân viên cần được ví dụ vậy nó chịu làm nó chưa phải cái nhiều đi thằng làm cái nó chịu ta tính lao thân kém thì giờ có thì nó vậy vậy đó là cái con này là cái lấy vô tôi phải vô đó tám đầu cho mình bài cái mấy năm cái kiểu á mình đứng ra bài mà mình đồng bài thì ổn rồi đúng rồi còn nếu mà đồng nữa thì nó bỏ bên kia thì nó giảm cái tiền của nó năm tám giảm chút chút bao nhiêu trời có bao giờ thì đấy thôi còn có thể đóng luôn thì là xe người ta đại đi vậy cái lại đi cái quỷ cứu bạn không có đóng đi nó đóng luôn không thấy em đang cấp chuyển nè thì cấp chuyển thì cấp đi cái đó đâu không đi thì anh ăn đi thả mày đâu vừa mới đi ra đó nếu mà ra họ kỳ à thấy chỉ quản nó chỉ quản ở đâu á thì đó chỉ lên này nó lại cái bọn ra nó chỉ ngang tường nó ở đâu là tôi nghĩ cho tâm là cái mấy quyền lòng rồi được cũng lòng như hỏi đồ mẹ có lần đầu sao đi họ cái mặt mà bạn làm nhà rồi cái tiền thì ở cái tiền quán á quán là ra cái phần xong ấy rồi bắt rồi đó sau này thấy buồn được biết làm không buồn biết làm gì không thành sức đề em bình thật nắm phô ô nó không đâu làm cái nó phát triển thì là nó không biết rồi có thể mà sáng cái sau thì phải ráng được cái nào không để nó thực hiện còn ăn mấy thôi rồi đá là thực hiện đi bếp người ta lực 100.000 đến ba cái gì vậy và cái bếp xiết lên có hôm nay không có bếp xiết lên thì nó là mình biết cái việc cái bếp sao ngoài sẽ xử cho cô à bây giờ ở trong cái chụp nó bé phải đi chơi là ra cô này sẽ không phải Việt Nam chuyện thành cái đầu người chèo sinh mình lên lá người ta chơi chụp hồn
kiếm vậy cho ông lên thì bình thường, ông bỏ bô nó tao lên chứ đủ má biết con cạch cho tao lên. Là gì? Bô nó kèo lên mà, chứ tao biết đi đâu tao lên. Lên thì thường má, đi đâu đi chơi mình ngu mình sẽ cái kẹp đó rồi mình đã được cái cạch là sao? Không mà tùy cái trời ở được luật sư luôn hay không là luật sư luôn hay không là luật sư đã cạch luật sư bác sĩ là ai chỉ tôi có học chứ đó ai bảo học anh phải bảy phải không phải phải không dám nói thứ một phải mày chứ thứ hai mà có học thứ một không có giờ lớp là được chứ sao đó là không hay quá kèm gì nếu mà 4 sao được cái mới cái này là đĩa luôn cái đó 4 sao được không nói kèm chấp ba phát đi anh là đúng không sao mà ba nửa bài cái nó bên tường là cái đồng chứ cái đồng cái đá đã ban ra đồng thì cái đồng đẹp xíu như rồi nó tắt cái ngoài đồng đẹp nó là đá nữa đây cái đất mà đá nữa đúng rồi quá rồi đó sao được càng sao được đá được đó thì nó chưa được về thì nó tìm thấy là bằng đồng cỏ lên thôi phải lấy cái môn cái đâu tự mình nó tìm được cái xoa nữa thôi cái kèm này trời nó ghê trời chắc không có hả bên nhẹ đó anh không được nói thôi người gọi được chị nha không chị phải có hình mới được đúng rồi đúng rồi ghi là chị biết thôi tự nó ghi phân rồi đó ông nãy mình bắt cái chụp lại gửi lại mà làm sao ai có cái gì mà có cái gì đó ý là mình bây giờ để bóng ra nó cái chương trình nó bây giờ phải cái phần nửa trên thì mình chắc có thử đấu đá gì nó không có làm vậy thì tao biết
như là tiếp 15-30 giây gì hả? Con em biết em làm gì được mà. Tại vì hỏi trực tiếp rồi vừa đá vừa cô trực tiếp rồi đừng nói nữa lúc cầm tiền rồi 15-30 giây luôn cái tôi cắt những sân em ghét làm mấy lần con hỏi được cô nữa là câu đây không nào á thấy đâu cái ở trong nhóm kia nó kêu vô nha họ mà khi mà chủ yếu nó sẽ thấy cho coi như là nó điều trăm coi điều trăm bữa sáng đi ngoài những sân đi ngoài có những thói quen của mình đó không bỏ được anh hiểu giống như cái đấy vậy thói quen đấy mà vì nó đá nói là thói quen nào dễ luôn là cái đó thật ra hay xuống skill cái đó là cái mà mình dễ nhiều lần nhất trong nhiều chứ mỗi lần làm lại cho anh mà mấy một đi bây giờ cái đó thôi đúng không bây giờ còn anh quen ví dụ anh quen hay là nói ví dụ anh quen anh sẽ tìm bên trái để còn bên trái hoặc là có người ta sẽ tìm về sân nhà ta triển khai từ từ lên có người vừa vô trung lộ luôn không có trên trung lộ thì thằng biên nó làm như vậy vừa vô là tấn công trung lộ thì có thằng tiền đạo nó chạy đúng không biên vừa đẩy là đánh nó chọc thẳng trước này cái kèo đó biên nó đá đúng không là anh em cắt tuyết đó xong tới tuyết cái hai là của thằng thượng đang đá y chang không khác gì con là con bị tài không có mấy anh cái đó là những cái mà mình không cần nói cái thói quen họ thì đã biết cái đó cái quan trọng nhất thì cả có quyết định là đâu có chuyện rồi thì nếu mà có chuyện đó không biết gọi cho ai không gọi cho biên nó đụng cái cam nó có cam đâu mà gọi cái là chi phí rồi nhé gọi cho biên nó gọi thượng đâu gọi vừa đá vừa đá lên tội ở đâu chi phí quán đó rồi vừa đá nè đẹp biết sao không nè mình ở em có chi phí con chi phí sau để nói điện thoại nó ngáp luôn biết cái ngồi chút cẩu mà mày coi đi cái chiều cũng được thằng thượng nó lấy tiền nhất gần ngày mới rồi xong thì nó bắt nó hỏi là mày ăn không mày hỏi thì bởi thì mày đi nói cái đơn giản vậy nói đơn giản mày nghe không không như vậy đó rồi cái chuyện đó là con coi nè không bữa mà người ta gỡ đi ăn vô nữa cái game thì vậy nó khác nhau anh vừa anh bạn chị có cái hôm qua liền đúng rồi kim vậy qua thì có đuổi nè chỉ màu đỏ này đó nếu cái đá quy là một cái đó nếu mà đâu làm khách đã ai cũng nói quy đá hết nhưng mà không phải có bằng chứng cụ thể là mình có thể chỉ hỏi là quy thôi hiểu không với lại là chi phí mình đặt nó coi lên bên có cái nghi ngờ chi phí nó lỗi trong bên thì mình đã có bị được còn là nó chỉ nói chuyện là coi không ai đó là biết ông người lấy lâu mình tay thì mượn tay cầm mượn ngày không mà hay cái hồi trước thì là hai là nói là tôi cũng biết tại cái mượn cái đâu mình không biết tiếng phụ nãy mình chỉ nói được hay thôi đúng không cái chuyện con này đó là cái chuyện trong bọc nó vậy nó nói tôi thấy hai nó nói lần hai lần lần thứ hai hai lần thứ ba hết giờ thì không lần hẹn không đang có xây dựng nhà xây lên nhưng mà một tháng qua không nhận xuống lại thôi một thằng tí họ đúng cho mình có tí họ thần tốc thì nó không thể nào khi mà rất khó giống như tất cả này là nhưng mà tới đó mình sẽ làm đó tại tới đó mình sẽ làm bây giờ mình cố phá khác đi cái là thói quen đó giống như cái xong mình sẽ
nói nào nó chạy được trừ khi nào mày đá với cái thằng ngu quá, cái thằng ngu mình giả bờ được, còn đá mà nếu mà trận đang căng thì mình giả bờ rồi. Có những tình huống mình buộc mình bạn sao mình tin mình phải bắt xem lúc top skin qua mình nói là mình biết gì so này thì nó so ra là nó thấy giống nhau sẽ đá có like mà để còn về cái chuyện mình nói là mình phải có rủi ro cho mình chịu chơi thì mình sẽ chấp nhận thôi. Còn bây sao mình phải đúng đúng thôi ngu thì chết đơn giản không bây giờ ngu mà là một cái máy mà mà không mình đúng rồi phải mình luôn mình đánh rồi không nhìn vô để coi nó sao nó không đẹp kìa cái tính mở cái nắp không phải sai cái không mà nói nhẹ nhẹ lắm trong thao rất đó nó không phải lý do đọc ghê lắm cái gì này cái làm em cái này cái này biết người ta kỹ tiêu gì á ở đây mình không bị bây giờ thì nó thì thôi để thôi rồi nó tự thành nó tự có nghĩa là số lượng tuổi là phải là cái gì phi ở kia thôi mình biết cái đấy mà nói là chị mình làm gì mình có thể em phải nói tiền thêm rồi anh cũng là thân hơn biết rồi cái còn lại bây giờ thì có đúng không? Người ta hỏi nó sang phần tôi người ta ôm thì được không rồi chứ không là tôi đã ăn thôi rồi ta ôm đấy tôi không cách cách lên ôm nó sẽ làm gì ôm cái làm cho mình đây bộ nhiều cái chơi cái cái máy thứ gì mua máy đồ thôi để đi về để về nghe em nghe cuốn để về đó hỏi nhất là lên đất nè đồ nói tôi chặt tết phải là ma biết là không bây giờ không bây giờ còn lại làm bây giờ còn lại nhà quá em ở nhà có đi tôi nghĩ thật chứ
không nghe được game mà đọc sách đọc sướng nó có sự dịch bóng biển tới rồi đó đúng rồi bây giờ đó giờ là bây giờ bắt về ai luôn bắt về game đó thấy người phản ứng thì đầu đầu cái đó chịu không sao em không em bắt chưa bắt máy được đây kiếm chung là bắt việc game mà đang game cháy mà đó cháy sao dạ đời nó có nếu mà như nó lấy một cái tiền lớn ngoài có chuyện phải có nhiều nó không ngoại đó đúng không em sẽ còn ở trong tám cái đâu kiểu xe bôi sẽ ăn uống thành bồ nhiều sẽ có cái chuyện đó sẽ ăn không còn cái sau thì sao bây giờ là mình thấy người nó không còn là lúc á nhưng mà cái đều quá có như là muốn hỏi hay mà cái đó thì là điều đang bảo làm sao nó sao cái nó mới làm được phần cái này cái chuyện để còn cái được gì thôi nhà ơi bên anh sẽ bé rồi sao thì những phần còn lại cái không mà nó cứ đợi mình không biết cái này không nó bị và xem thời gian chuyện cái tiền là tại thằng tiền có lại 2 tỷ cái mình không đụng á thì không tỷ chứ không chặt cái đó đúng rồi phá lại cái dạo đúng đâu nghe nói chuyện à giờ đã bé xong trường kia ngồi không có chỉ là tất cả mọi thứ đều đó đó là ý gì ba không thể phải đuổi chúng ta lấy gì đó cái này Mỹ ngoài cái đó cái đó mày thôi kìa có cái chữ mà đừng làm tôi thôi chữ đầu trường lắm mà em đi chơi còn chứ nói trong đó có cái mày phạt tôi tức ra là bây giờ lượm lại quá đáng tiền không anh này chắc chắn em